we are coming for you. Awesome. Let's go. Bienvenidos a Madrid. Eso no. Sentinels. No confiaron, pero mira. Llego con los míos y la grada explota. Le di la razón al que me quiso ver bien. No soñé en mi habitación y ahora primera me ven. No te hablo del avión. Vine por mi cinturón. PRX. Llego con los míos y la grada explota. No confiaron, pero mira, no. Llego con los míos y la grada explota. Both teams had to overcome a lot of challenges just to get here, but none of that matters. It is going to be about who can show up on this stage today and get into that grand Hello final. Nguyễn Trọng Tấn nha. Yeah, two teams devoted Hello again. to their fans, saying that most of what they do is because and thanks to them as well. The place is crowded, just looking at what is going to be of these two teams. Yeah, I think honestly, this first map could be almost a trendsetter. Like, I think it favors Sentinels heavily, but it's one of those scenarios where PRX get off the mark quickly, we could be seeing a dangerously quick series. And I think the player to watch here is something. We're expecting him probably to be pulling out the jet because that's one of the big compositions that they've been running on Lotus. It's unusual. You're confident? Well, who knows? Who knows? Something could be playing anything, right? Yeah. But if he is playing a role where he's able to have enormous impact and pulling out the operator, then he becomes the pivotal player in my head. To have that impact and outweigh the compositional disadvantage that they've got. Can Something's Jet go against Celsius Odin, Josh? Not gonna Can he happen, take it? Dude, Celsius took a long time to get online in the game against Gen G. He was getting bullied in the first map. He woke up about halfway through Lotus. So, I don't know. I feel like this Sentinels team has shown that they can be battled at this point. But you have to be immaculate. And Gen G is right now. I don't know where the PRX is going to be today. That's the thing, going into this map in particular, you mentioned something. I think the duelist on the other side in Zekken, this is a map where he truly thrives. Like the space he's able to take, especially on their C-site executes, he's just devastating as he enters into the site. And Sassy's supportive utility is bang on almost every single time. That duo together in this map is going to be hard to beat. You need to look at the reliable players. I think that Zekken is one of them, especially on this map. On the other side, how crazy is Paper? Anh em nó có thông tin của India hàng sơn tinh đeo không? Đẹp They've hết. had shaky starts. Those Không pistol rounds sometimes do not go as planned. And if they do, Ủa, Something maybe Giao là it's India worth mà ban tổ chức everything cho that mà. they get in that half. Dạ. Đúng không? I'm going to be looking, assuming that we Cái tròn tròn mà xong rồi cuốn ngược tay đúng không? Nhìn không rõ đó nhưng mà nó kiểu trong trong á, nhựa À, xong rồi đúng không? trong á. Dây của ban tổ chức đấy, Ừ. 1.600 đô một cái. Thì đều ở đây là đúng rồi đấy. À, không, đây không phải nhựa trong trong đâu. India này màu đen mà. Yeah, but Đây của chúng nó rồi, không phải của ban tổ chức. Đâu, ý là mới đầu nó đeo lên nhìn thấy nhựa trong trong. Chắc là khác, cái dây nó phải màu trắng nữa cơ, thì nó mới là của ban tổ chức. 1.600. Trước khi team nào bắn ấy thì ban tổ chức sẽ hỏi là có muốn dùng India của ban tổ chức không hay là muốn tự dùng của mình. Bạn có quyền chọn thôi mà. Nếu mà India của mình mà xịn thì cứ dùng thôi, còn của ban tổ chức ngon mà thì cứ dùng thôi. Luôn 1.600 mà không xịn thì thôi. Nhưng mà bọn này nó không có dùng đâu. Sợ không quen. Trong quá, tiếng trong quá đôi khi không quen. Anh nhìn rồi, màu đen dây màu đen mà. Phải là dây màu trắng cơ, bây giờ của ban tổ chức. Các bạn tổ chức trông xịn lắm. Sao phải dùng cả India với over ear? India để nghe tiếng trong game, over ear để cách âm và để giao tiếp. Ăn gì giờ? Hello Rune nha. Nay nhìn trông giống PRX thắng anh em ơi.
3-1 Sentinel. 35, Lotus Ascent Split 34, 3-26, 25, 24, tủa hình gì cắn. Đâu ấy. 21, 20, 19, 18, 17. Ui rồi, Zexit bắn này thắng rồi. Ui rồi, Sexy bắn này cũng thắng rồi. Xong, Sexy hai ông mẹ mày Sexy Zexit ông làm hai xong rồi. GG 3-0 cho Sentinel anh em nhá. 3-0. Divide do anything here? Oh, absolutely not. Look at that pour on of utility. Send off to a 3-0 nhá. beginning. Trời 3-0 không phải nghĩ đâu. Chỉ cần quan tâm 3 map trên bản đồ là Lotus Ascent Split đấy, 3-0. Cũng mày có ai bảo mày Sentinel thắng chặt, win chặt. Không, nhìn bắn này thắng rồi. Something lại còn chữa nữa này xong rồi. Classic leaderboard here. Unfortunately beheads something and Monye. Takes the bite right out of this execution. A flawless start here for Sentinels. Zexit ơi, mày để dành sức đi em ơi. 3-0 giành làm gì nhanh mà. Không, lát tao xem. 0-3 chắc còn tao cười éo luôn á. Tao ngồi cười từ giờ. Từ hôm nay tới ngày mai luôn. Ô vì của anh ra không nóng à anh, em đi net giao mấy cái tai nghe net ép đau tai cũng nóng vãi trường. Ô mấy cái tai nghe net là sao so sánh với tai nghe ở nhà của mình được? Tai nghe ở nhà 3 củ rưỡi, tai nghe net chắc được mấy trăm, so sánh thế chết. Something still desperate to try and find a pick here. He's burnt up the dash though, so he's gonna have to slow things down a little bit as we hit the minute mark. No real pressure point for PRX to try and exploit. Đó rồi net mà dùng tai nghe giống công anh thì chúng nó để lại đúng cái USB à? Chúng nó cầm hết tai nghe về. Yeah, that smoke the only thing keeping PRX safe currently. Just about to dissipate and he dips away. Zekken though still Vãi lộn, bú. Close enough to do some damage for Zekken though, unable to convert that. BMZ trông bắn hơi rung. Tens holds the line. Rung này. Trông hơi rung. Trông hơi gung. Not suffering a casualty yet. Back-to-back flawless here will give Sentinels a massive cushion. Mới có 2 round mà đã thế rồi Emilio. Đi ra hỏi Hồng Anh anh em ơi. A little bit of a disadvantage in terms of the weaponry, but I mean Sassy with a rifle may be an opportunity for him to get something done. Sentinels carry this confidence across, maybe get a little proactive here. Round to do it in. Yep, maximize their chances of really trying to do some damage at least, but an honest go at this round 3. Đêm nay còn dài lắm. 4 map là ít. Zekken mùa này bắn tốt mà. Mùa trước thì thấy hơi mờ nhạt nhé. Còn mùa này thì vãi lên. Kind of called Sassy off that reveal, expecting a little bit of pressure towards B potentially. PRX haven't really revealed themselves over towards Rubble just yet. Nothing out of the ordinary really from Sentinels here either, kind of playing it rather standard, even with those Stinger Spectres and that Bulldog in the hands of Sassy. Sight now, pressured, something. Gonna be going first and actually overwhelmed, isolated again. His problems re-emerge, and what a chance for success now for Sen. Can't quite get the weapons, but they're in touching distance. And PRX down 2 players is a huge loss here. Vãi lộn, bonus mà flawless nữa thì thôi luôn đấy. Ngày hôm nay chấm hết luôn đấy. Expecting too much of a push here, but Forsaken, the one to wrap this, will find Zelsis. Trying to allocate some safety on the site, maybe get that plant a feasible option. They're gonna go for it now. Limited utility left on PRX. Thắng được. Lợi thế nhiều mà. Rơi xuống có trap đấy kìa. Thắng được. 23. Cả vai phải làm 2. Ôi. Thắng được, em bảo mà Sentinel thắng được. Sentinel thắng được mà. A traditional approach, and it still worked. PRX sends something and Monye into the back lines once again, but this utility completely splits this execute up. Unfortunately,
Oh, it's the perfect time actually for John QT to find contact or at least be seen on Heaven. Stinger khỏe vãi luôn. Heaven luôn à. Plays in his teammate. Stinger này anh em nào mà biết kéo tầm ấy, lúc nào auto giết một luôn, đôi khi giết cả hai luôn. Nếu mà kéo chuẩn tầm gần thì giết hai bình thường vãi ổn luôn. Ông này spam nãy giờ anh bắn 4 chi bay 16-9 thế mình bảo rồi mà. Nãy mình trả lời bạn rồi mà, mình bắn 16-9 bạn. Trả lời thêm lần nữa, vậy đâu khó chịu. Khó chịu đâu, em đang nói giọng rất bình thường. Đang kìm chứ em có quan hệ gì đâu. Mới check thấy con chuột Zeken đang dùng là Razer V3 Pro vẫn còn chưa ra mắt nữa cơ xin ác. Con đấy bọn anh hôm nọ cũng được Razer cho cầm thử trước mà để cho feedback ấy. Kiểu Razer sẽ gửi cho mỗi team một con ấy để kiểu feedback xem là kiểu chuột này như nào các thứ có kiểu có phù hợp không ấy. Anh vừa cầm lên anh đặt xuống luôn và đéo muốn cầm lên lần nữa. Nó kiểu nó bị lùn ấy. Nó nhẹ xong nó còn lùn hơn cả G Pro luôn thì phải. Mà quan trọng là có feedback không? Em thì em bảo đấy, chuột này chịu, để biết dùng. Mai Frank bắn thấy chịu rồi, thật. Đánh giá chung là giải này Mai Frank bắn hết đột biến rồi. Giao tiếp trong giải dùng phần mềm gì anh? Không có phần mềm gì cả bạn ơi. Đâu ấy nhở? Bạn nhìn thấy mấy cái tai nghe over ear của chúng nó không? Mấy cái đấy nó sẽ cắm thẳng vào cái bộ đàm ấy, như kiểu một cái bộ đàm phi công ấy, 5 thằng nói chuyện với nhau. Đấy là lý do vì sao mà hôm mình bắn với T1 ấy. Cái bộ đàm này có vấn đề ấy, cái đầu nhận có vấn đề ấy. Mình ngồi mình giao tiếp với cả T1 luôn mà. Mình ngồi mình nghe con mẹ với T1 nói chuyện luôn mà. Biết thế không report. Ngồi nghe cả game là thắng mẹ rồi. Thằng Layla đâu ta? Ở đây mất tiêu rồi. Try and bait a peek out somewhere across the map, but we have actually seen a big adjustment here. Nó nói tiếng Hàn sao hiểu không hiểu á? Ấy lôn à, nó nói tiếng Anh mà. T1 là có mỗi hình như còn đéo thằng nào Hàn hay sao mà ta? Toàn Mỹ với cả một Indo mà. Toàn kiểu Hàn Kiều ấy, làm gì có Hàn đâu. Nghe vậy ban tổ chức có biết không á? Không, mình nghe mà sao ban tổ chức biết được? Nhưng mà lúc mà kiểu mỗi một máy nó sẽ có record ấy, thì lúc mà nghe lại record thì chắc ban tổ chức biết. Nhưng mà lúc ấy bảo biết gì đâu, thì làm gì đâu, biết gì đâu. Tôi tưởng đồng đội tôi nói chuyện biết gì đâu. But that vice-like grip gets brought into play when 10 starts to play through by the door. The flood on the site. It's there on Flawless again. Mind Freak nowhere to go. And Sentinels looking genuinely flawless here, Mike. Only one casualty on the way in. Chung là có mỗi thằng Izu là người Hàn đó mà, còn KP nó bắn Overwatch ở Mỹ này. Saya Player nó cũng bắn ở Mỹ này. Thằng gì nhở? Rossi cũng là người Mỹ. Excurate nói tiếng Anh thì thoải mái rồi, không có vấn đề gì đâu, giao tiếp tiếng Anh hết mà. Excurate cũng có nói được tiếng Hàn đâu. Đội hình giao tiếp tiếng Anh mà. Tiếng Anh là chuẩn rồi. Sao giải này dùng màn 2PX mà không dùng BenQ vậy công anh? Giải đấu thì thường là sẽ có nhà tài trợ ấy. Tài trợ của hãng nào thì dùng cái đấy thôi bạn. Nó giống như kiểu là ở Pacific ấy thì dùng ghế steel case, công ty học steel case. Nhưng mà ở châu Âu thì sẽ dùng ghế split lab kiểu vậy. Mỗi chỗ có một cái tài trợ mà. Tài trợ ở đâu thì như nào thì dùng như thế thôi. Nhìn thấy không có ai rồi mà. No, just teetering on the edge of commitment there, but deciding against it. Monya gonna pick up another towards his ult. One off now. Very close by with a couple here. Divide, I think, 2 away. Đúng rồi, chỉ lúc time out thì mới bật mic của huấn luyện viên thôi. Huấn luyện viên trước không, lúc mà không tham, huấn luyện viên mà lúc không time out thì ban tổ chức nó sẽ tắt mic của huấn luyện viên đi. Bao giờ mà kiểu time out, ban tổ chức bảo là time out start, như kiểu là bleed time out start, thì bắt đầu mic của huấn luyện viên sẽ được nói, sẽ được mở. I don't know what they're expecting to come into towards that C site. We know that Zelsis will be present. I don't know if they're expecting Zelsis to still be here. Not necessarily any clear indications of a difference in setup, but that'll be the confirmation. Wow, Zelsis định bú thằng Omen à? Just crossing now, yeah. Zelsis
So nearby, undiscovered, he could be such a problem for them. Not this time. Monyet denies it. Perfect follow-up. Something answering back. That's TenZ dealt with that. Zelsis gone. The first 2 responders to the site. And now the 3 trying to come back in are a little ways off. Zekken still alive, Sassy there and John QT could still cause a couple of issues. Monyet goes down. The gates start to open, but the cross is being watched. Forsaken's position is excellent, as is something. Sassy, this is gonna, I mean, this is a tall task. Time is... Mất một súng nữa là nghèo ấy nhá. Unconfirmed. Mất một súng nữa là nghèo đó. Still posturing here. And that's it. Mind Freak. Có khi nào tham ao nói nhiều quá anh không nhớ hết không? Tham ao toàn anh nói là chính, ai nói đâu. Cốt cho chỉ nói mấy cái kiểu là team kia thích thế này thế nọ xong rồi có nói gì mấy đâu mà. Something bắn dính nhỉ. Well navigated by PRX nonetheless. You get themselves a couple of ultimates online now. Divide yet to get on the board. Here and available. QCK an operator in hand now. He's been dead. Cái con này là QCK gì nhỉ? Đi. Bát của Something ấy. Something nó dùng vaccine hay sao mà? Đâu, đang xài kìa, Steel Series kìa. Em có nhìn đâu, em chưa nhìn này. Đúng rồi, QCK Heavy. Đó là Something dùng QCK Heavy á? Ừ. Dày vãi lộn mà. Nhiều khoảng trống vãi lồn. Ôi ôi ôi. Ổng ngược lại luôn. Trông à? Mày Something drifting alongside each other. But it comes down to 2. Divine and Forsaken with the time on their side. TenZ still alive, takes TP. John QT and Zekken nearby now. Forsaken, dicey way to play. But caught off guard, TenZ goes down. Now information free flowing from the ult. They're gonna note it, they're gonna see it. Forsaken. Zekken kìa. Zekken takes him away, Divine. His moment to shine. Can he hold this? Yes, for the first he can, the second. Ôi, đã vãi đây rồi. Hay quá, thằng này hay đấy. Xong kích off băng chơi đổ sen đổ bát luôn hả? Ghê vậy. Beautiful stuff from Divine. One of the biggest criticisms being, you know, the value that PRX have been unable to find on the back of his utility here in the post plant. Everything that he needs to convert this round. And Odin on top, salt in the wounds for Sentinels. Cái lồn QCK Heavy. Thôi, nó chơi sen nhanh mà. Chơi mấy con này được, còn mấy con này nhỏ lắm. Không dùng được. Cái lồn là trông ngồi chỗ quen giống mình nhỉ. Chỗ ấy đục đầu vãi lồn. Mà kiểu Vandal đục lại cũng khó cơ. What do they have back to this? And again, the adjustment in place here, Mike. We're seeing TenZ back towards that seaside. So PRX trying to set a paranoia in motion off this spy cam. 3B luôn mà. Actually, when Zekken's checked it, Sassy's the one to find the first Zekken to follow up. Thôi xong rồi. 2 for 2. Wait, no, Mind Freak, what a shot. Catching Zekken. Mày bay mày hết sao người ta được. Midway, mày bay người ta hết sao trying luôn. to get out of danger. And this time it's the Vội 2 ghê. Sentinels. Does Divide catch? I don't think he caught him. Oh my word, TenZ has been played in here. The second time he's in a really awkward spot. Smoke behind him. He's not noted any player. He's going to hear the door turn. TenZ không phải nhìn lại luôn mất. Mark of Mind Freak again. That late round positioning. Oh my god, Zelsis. Slides in and finds Mind Freak. You got a 1v2 in you here? Lockdown available. Yeah? Tough in the 1v2 to really guarantee value off that. Something posted up with the operator. You can see on the X-ray here, Divide looking a little curious towards spawn as well. Still got a flash to work with in the hands of Divide. There it goes. Didn't catch towards CT, so eliminating the options, and maybe Zelsis. Xếp rồi, hết tiền rồi. But it's not làm gì có tham đâu. Divide has turned his eyes away from this, and the potential of a taste of the own medicine waiting around this corner. Zelsis, you can hear the spam. He wants it back. He's not going to get it. Divide showing him how it's done. And PRX, they're clawing back into this after what was a near-on flawless start from Sentinels. Sự chứng lại đấy.
Chịu rồi, đến game bắn nhau đổi người lỗ thì chịu rồi. Udin spam toàn đầu. My freak top frag. Of course we jinxed. It's gonna be a quiet cast. Anyway, back into this one. It looks like maybe a brawl begins now. TenZ, remember that classic in hand. What he's able to do from here. That first glance back at him on the international stage certainly enamored a lot of us. But for now, no test. PRX show a little presence, but then peel away. Chết. Nhảy đi. Something so desperate for this opener. Nhìn hai rồi. Phải luôn game bắn kinh thật. Phải luôn setup C đẹp chưa? Setup C Adam Bot ở trong này, xong rồi còn Molly nữa đẹp chưa? Không phải gì kìa, lỗi kìa. Sao? Lại TenZ lại cầm TP. They needed a comeback, they needed that resurgence after the start, and they got it. They got it in spades here. Phải lồn gieo xít. Đồ ma, mày thế bắn trượt. Just about slips away before Sassy crests the corner. Trying to get involved, trying to get a little dangerous, but only going to catch one, leaving second. Ho ho ho. Nó nhẹ. Puts his name up in flight to put PRX at a tied score. Sao mọi người xài sen chậm và DPI nhanh chứ không ai xài sen nhanh DPI chậm. Tại vì á, DPI càng nhanh á, DPI càng nhanh thì kiểu như là nó kêu là trông kìa. cảm giác Đây là Monjet còn không nhìn thấy cơ. POV bị cái tay nó che mất rồi, là không nhìn thấy cơ. Nó sẽ nhận tín hiệu nhiều hơn kiểu vậy. Nên là mình xài DPI cao xong rồi sen chậm á, kiểu như là nó sẽ nhận được chính xác các cái tín hiệu hơn. Giao xít nó bắn còn 20 máu, 40 máu là gì? Không, phát TenZ thì chịu rồi vì TenZ là muốn TP qua trap. Nhưng mà quả Giao xít ấy, Giao xít bắn lỗi. Có đây 1-1 là đẹp rồi, nhưng mà Giao xít bắn lỗi. Không được Milo, anh phải công tâm, anh phải là người ở giữa. Anh em cứ nghĩ thử đây là ví dụ như DPI 3.200 đi thì chắc chắn là nó sẽ chuột nó phải nhận tín hiệu nhiều hơn là DPI 400, đúng không? Đúng rồi đấy, xài 4K pulling rate là phải bắt buộc phải xài là 1600 đi ra trở lên là nó lý do như vậy, tại vì chuột nó sẽ nhận tín hiệu nhiều hơn và đòi hỏi DPI nó cao hơn. Thế nên là mình sẽ giảm sen xuống, xài DPI cao, giảm sen xuống để cân bằng lại. Nếu anh em xài lần đầu tiên á, anh em sẽ so sánh không ra đâu, ví dụ như xài DPI thấp sen cao. Xong rồi dùng cách tương đương là DPI cao DPI thấp sen cao và DPI cao sen thấp thì hai cái nó khác nhau, nhưng mà mới đầu anh em sẽ sử dụng sẽ không thấy sự khác biệt đâu, nhưng mà khi mà bắn á, click di tâm di chuột nó sẽ cảm thấy khác. Bao lồn côn hay này, stack A rồi. Không biết có phải B hay không rồi. Rồi xong nó về mẹ C luôn. Oh shit. Oh, to be careful now. And actually it's only him, he's drawn the entirety of Sen. Now, this round not the one to be calling the adjustment really. Cho thằng này chơi game mình thôi, cầm cổng ngắm thế này giết. Đi tết khủng, không biết gì đâu, không cương A đâu. Nãy giờ để free A. Rồi xong, Monjet ra sân có anti cơ. 4-5 4-6. Ra sau có đà vai anti, Monjet anti tiếp. Ơi da. Zekken ra sau có anti, Sacy có anti, Josis có anti. Đéo trượt đâu.
Không anh, chắp là thấp xuống là sao con chó nhìn thấy được, con chó dẫm vào được. How do you get rid of that backline? Ôi. Oh, you're doing a little bit of damage, but not quite enough to knock him over. Still standing, still breathing. Cầm sóc lọ thủ. PRX unaffected and Forsaken gonna find John QT. Actually, PRX now 4-0. a full house 4-5. of 4-5. ultimates. Bắp công mà. And relying solely on these gunfights, and I'll be honest, getting really into the groove now of the map. Something đặt tâm Firmly in ngắm control. tính Even hết on this anti-eco here. Something in a position to create some sort of threat. And a massive gap on the other side of the map. See if Sentinels really have a response to try and shut down this operator pressure. Previously mentioned, showstopper in hand now for Zekken. Sassy and Zelsa still have their ultimates to play with. Sentinel bắt đầu sợ rồi, bắt đầu bắn từ trong sai co do rồi. Không chiếm A, không chiếm B, không chiếm C, không chiếm được gì hết rồi. Tù ái luôn. Đi rồi. 46 rồi. Nó mà vào sai nó không dùng ulti nào thì thôi. No secrets about this. The spam coming through from PRX. Alarm Sao? dealt with. Already see this rotation coming through. Oh, this could be a nice Ulti của Sassy đẹp này. 4-5, dính 5 thằng. They try and springboard off this. No, they flex a little towards that B side. Sassy's got to be careful. Monyet just walking in the dark. Anti gì vậy? Gets caught by Zekken. The site. Nhưng mà đi sâu quá. Safe because they can play back to it. Already, lockdown gonna come in. This puts PRX under the gun a little now. Có giá đét ạ, giờ ban được theo giây nữa. Được chọn giây, bao nhiêu giây nữa. Towards where that next flex point for PRX would be, and it is through that B site. Sassy confirms that he knows he's close as well. Great work from PRX. Dismantling. Oh my god. Oh, I thought he got away with that for a second. At him. Rồi xong, Jasit bị thăm mình rồi. But Mind Freak still hot on the heels. They are playing so slippery, and they've gone back towards A. They've got that spike down. PRX are taking fights in their spawn. Something gonna slow the roll a little, ease off a touch. The Sassy now has to re-clear if he Không, nó làm được nó đấy mà, nó anti ở đấy thông tin mà. Something in Divide resetting now, plenty of utility available. Phát đấy kể cả chết rồi nhưng mà cái thông tin nó đưa ra quá ngon rồi còn gì nữa, nó biết ba thằng còn lại đâu luôn. Matrix có mạng của Jasit đẹp vãi luôn. Tôi chắc hồi xưa đâu. At least the consistency of these sort of rounds. There's 5 or 6 different things going on. And PRX are just placing question marks everywhere for Sentinels. No tangibles for them to really cling on to. Con sứ không báo gần mận vẫn con gần. Nhiều khi á nó bị điếc á, cho nên nó không biết được là tiếng súng nó pháo đó tuy là gần hay xa. Oh my god, stop. Sao quả anti của Monyet? Every single one of them, they are very solid. But a pace change potentially. Let's see what Monyet does with this. Has an opportunity to play this out, drawing a lot of eyes just towards him. Support is there, but the spike's not committed. Spot out here, the Forsaken nearly catching the spam through onto Zekken here. Chơi game có 2 thằng đi lướt cơ. Đéo phải một. Đi mà nó gây áp lực cho bản đồ, nó quấy cho đéo biết được nào mà lần luôn. Creating opportunities for them. Now looking to posture a little outside C. I mean, it's drawing Sentinels perfectly. I mean, look at the X-ray here for Forsaken. It's everybody but tens. This is the sort of thing that happened in the previous. Sentinels just didn't know where to stack. Completely misreading the situation. Sentinel bị sợ rồi. I guess maybe not even misreading, laying on. Ít nhất phải chiếm được cái Rumble xong rồi kiểu để lại 2 người ở đấy hay nhào đấy. Chứ còn bắn như này làm gì có thông tin gì đâu. And of course, PRX don't know the level of success they've had. If anything, that could cost them. They're peeling away. Look at the positioning. Look at the It definitely will. Yeah, with Zelsa drifting up this deep, it definitely is to their detriment now. Monyet chỗ đẹp chưa? Làm sao mà Sassy check nữa? Ôi, bị ai bắn mắt? Mày như tụi mày. Should be given up. This man is stubborn in approach. Xòe. Punishing Sassy. 4-0, 4-7. This retake so far, they need something to set them in motion, and that's it. That's chưa. what the doctor ordered. Sentinels taking back some of this site here. Chết. Ôi. Vãi lồn. Đéo chết ai luôn. Đéo hiểu. Chớ hết luôn mà.
some answers, but we saw the Vizzy almost emotional, like that site was ready for Địt taking. con mà vẫn PRX không didn't even know it. 47 á, đéo hiểu. Spotted tens, which I guess they're identifying either Zelsis or John QT as the site anchors, but time and time again we've seen them. Đéo hiểu bằng cách nào luôn. 4v5 vừa nói 47 bắt 4v0 luôn. Đéo tin được. Chắc chắn là có sự dàn xếp. Trying to catch a timing onto B, and like I said, Zelsis No. really going to be the threat in the backlines there, because he can confirm they haven't rotated all the way back through spawn. And it's just, it feels like a different game every single round. You don't know quite what you're going to get here, but early intent going to be noted from something. Slipping a little further ahead, but a second to check on him. Catching him, just slipping through towards door. Good trade though, Monyet going to punish tens. Does he going to keep his life? He does this time. There's still two on the site. And a 1-for-1 trade at the very start. Ủa, mình đang xài hút tinh. Contesting this space now, slowing PRX's early round. New map here though. Zeken's actually repositioned in towards tree. Not been there previously. The possibility actually of comboing up here with Sassy. John QT elsewhere has found one Zeken to find Mindfreak as well. Sentinels looking to tie things up for the half here, Lauren. Yeah, looking rather likely. Divide, Monyet, at least they're going to get a heal, right? So it's him back towards fighting 6 for. đều là một tỷ số đẹp. Still got the pain shell. Still got some bits and pieces Không to đẹp. work with. Can he get 4-0 thành 6 đều không đẹp. Thinking better of sticking around the site. Why let him hit that play? Why give him a chance? Mình chưa 48 là may rồi đấy. PRX. Gonna maybe work back in through stairs. Nói luôn ạ. Đi ngược lại đẩy ba người vào nhau luôn. Mà côn xoay nhanh thật. Biến nào khôn lường. Ôi. Không pick. Bom rơi, cho đặt bom đi. Sen tying up the score, 6 apiece. Switching sides. I mean, almost a little strange to say, but beautiful recovery there from Sentinels to get the last two on the board. 6 in a row for PRX. We'll talk about the early timeouts, but this is another example where really able to adjust perfectly. Actually, that step up in tempo, in I guess aggression, really catching Sentinels off guard and finding some beautiful reads across the map. Weekend on hôm nay chơi game rồi. Còn mỗi Tens là chưa đúng với kỳ vọng rồi. Mình kỳ vọng là Tens sẽ bắn hay hơn. Trông nằm buồn thiu này. Tiểu đường rồi, không ăn mỡ nữa. So as you can see, bonus low weaponry happening here. Mẹ mày tim có vấn đề, gan có vấn đề trong thận, xong rồi sắp có nguy cơ sỏi thận luôn, dị có luôn. There's only two options here. When you don't hear anything rubble, it means it's a trap play, or it means that they're playing passive. They tap the door. It's certainly not a trap, otherwise that would have been baited. And I want to pause here just as we get to the second door. Nhiều bệnh lắm, and nó nhiều bệnh em, gan, thận, tim. Tất cả các đấy đều bận bệnh. Not in a common spot. It's not to stop them getting into tree. It's to segment off something from the rest of the squad. So as we play this out, you'll see what the game plan is. Nó còn ra cho đi khám, nghe đọc mà hết hồn. Chỗ nào trên người cũng có vấn đề. Mấy món xanh đang ép rồi nè. Quen giấc đấy em. Anh ngủ đủ rồi, chưa ngủ đâu. Nó uống ít nước nữa. Bác sĩ bảo là phải cho uống nhiều nước hơn. Bây giờ con này phải lấy ống bơm nước vào mồm nó. Chứ nó uống ít nước quá. May tụi em uống nhiều nước. Mèo uống ít nước. Ăn hạn cũng được, bác sĩ ăn hạn được nhưng phải uống nhiều nước. Chúc các bạn nhà em phải đi thông. And despite all of the best efforts of PRX, they find themselves in a decent spot. So we'll see how the attack side goes. I'll send things back over to Panzi. Bị cặn đúng không? Chặn của bánh gì đấy của hạt đấy. Của hạt. Xong rồi không tiêu hóa được. Tắt mẹ đường đá luôn cái gì. Ngày đầu ấy luôn. Nó gọi là bị suy thuận luôn á. Is it enough? 6-6. Can PRX hold on to this score? Second 15-8. Or is this enough for Sentinels to Tens chưa chơi game mà đã bắn 8-7 này rồi. Chơi game chắc phải bắn 30 mạng ấy nhỉ? Yeah, alongside Mindfreak. Sniffed out pretty quickly though by Sassy. And that'll be the Chắc là biết setup C rồi. Nó chuẩn bị cương C mà.
See punish. Say that. Spike already Chạy. drifting Chạy. towards Biết Rubble. rồi. And all these three members Nghi rồi, A Sentinels không có động mà A không có động, B smoke sâu. Smoke như thế. Nghi ngay. Nghi ngay. Hỏi liền. Forsaken got to tread carefully here. Yeah, he's on a Bé này plateau, thính and I lắm. love that. Ôi Little ôi ôi. information, that fact Top find. frag một máu ạ, thôi xong rồi. The orb over there, drawing out that little trap play. And the They press instant it here pretty response, quick, though. they Team have Jab. responded very quickly. Oh, There's good. 3 on CT, Look maybe at the 4. fly. They are going to go back Ui. in on this, so they want a brawl. They might Luôn just fast do retake. it. Sent on the other side, gonna eat the Bố, paranoia, bố. though they're in Phải sai. trouble. Here's that Biết rồi á, battle. biết đông lắm rồi á. One trade so far. Flash gonna set it in motion. They Mấy thằng này chơi game nhá. Something goes down, the Mấy thằng này chơi game nó sẽ đến cái đoạn mà nó ném tất cả những gì nó có ra. That three needs Ôi. to Một quất. Một máu. Ôi, bắn không vào đầu kìa. Mind freak. Zekken bắn trước không bắn vào đầu kìa. And gets PRX their first or the second Công half đầu tiên here. thuộc về Finding the pistol, Forsaken. but that was just brutal between the two. Mẹ No ơi. hesitation whatsoever from PRX. Like I said, None. it was the perfect time for Sentinels to catch some level of contact over towards Mount. Mua ly đẹp thế rồi. Mind freak. But the fact that everyone Zekken lại burst ạ. Zekken không ấn chuột trái mà lại burst. and they're even here ahead of Sentinels Cảm ơn finding cái the báo block. yếu rồi, How thằng này có wild giáp. is that? Because I thought Sen had the perfect response. Ây da. A little bit of a bait My freak open, clutch the hai other quả. second that door swings, that paranoia Sen, all of that's flooded in. Brilliant. Run it A and they get what you thought Ghê was quá going to nhờ. be the safety plant. It wasn't the My case. freaking kèo à. Somehow PRX beat Mua them luôn there. mà. I mean, I guess they're called Không sợ dog thằng game for a something reason. outlaw à? Quick as hell. Adjusted on the fly very nicely. But a buy back in. Yeah, setups again. I'm curious of whether or not this continues through the buy rounds. Forsaken up on a Like plastic Forsaken and chắc đổ solo được hai. anchor towards C. He's had a Không lot đổ of được stress luôn in anh this biết. game already. Bay Cannot vô Cần chết. Genji hả? slips ahead of it. This is a really nice reposition Anh nghĩ là của tất cả. potentially. Goes Đội hình để bắn kinh quá mà. spotted Ôi now. ôi, They've khó got rồi him. mày đồ. Đen nhờ, đi mà bị đá hất giây cuối. Look at the rotation come through. They're almost here. The cavalry's on the way, but Zelsis could he be the gatekeeper to this? He can keep Hay them rồi, back. thằng Eagle. Molly. He could for the first, but not the follow-up. Thằng phát bay luôn. PRX Thôi từ từ em. answer back in kind. 23. Leaving just two with Sen. John QT and Zekken. Bucky. Rough. Tôi không. No satchels left for Zekken, so he has to hope somebody walks up to him. Didn't catch on the flash, so maybe that position doesn't get fully This could be considered. John QT chỉ cần kê bên kia thôi. He's getting so close here. The smoke goes in, plays Zekken a little closer. Mind Freak's Does he watching. go for this? It's all on him. It's too much to QT phải có handle. mạng. Something was ready. Mind Freak was watching. It was perfect. Chỉ gì thua. Another instance of Sentinels looking for a force here. Và lại Zelsi không nên ra bắn. Zelsi giết một là đẹp rồi. Đừng nói buy time đến Molly hay gì đấy. Zelsi không nên ra 24 bắn. là thống 23. Sentinels have to do a ton of work to dig him out of that Xem position. tích xem. I mean, the benefit being as well, there's only one person on that side, so they don't even really get a big upgrade from that. I think it was a Spectre that Forsaken brings into this. Yeah. A rifle could have been a very different situation. Bucky again here for Zekken. SMG and a Sheriff and light shields for Sentinels. Cái chắp như này cho hai nết cho cái nết vào bay mẹ hai chắp luôn. We are seeing a different setup this time. They're Forsaken have Chiếm 4A being just the utility to hold down the fort, but Forsaken same solo stack. C. Không phá một cái chắp nào luôn. Ô, And you can see that Bucky flying on in. Ôi! Zekken Ôi! just delete Má luôn tưởng là có mạng cơ. He's still standing though. Tưởng Forsaken giết cơ. That's gonna allow the plant Thôi. a Bucky and a couple satchels, and they basically. Bắt đầu nó chiếm hết rồi à, nhìn kìa. Stacy cầm Stinger đứng gần. Hãy lột chiếm City luôn. As said, his survival was the impressive Ồ, part. hai ông waterfall kìa. Now, do they have what it takes to withstand this retake though? Thằng Zekken nó sụt thêm chắc chắn phải chết Got chết that đụng thằng Bucky on nữa. a barely alive Zekken, a stinger on Sussy, and a couple of classics. On the other side, a couple rifles in play. Zekken might be played in again here. Might have another chance. Something Ôi. knows better. Sao? Thinks ahead. 1-for-1 trade out. Players still favourable towards Sen, still having numbers here. Monyet going to take away 10s. Something looking to springboard back in. They've got to deal with CT here. They've got to try and clear him. There's so many players there though. And Sentinels digging their heels in. The Fuse taking Ôi kìa! Oh, John Ui. QT Ui. gets the odds. Beautiful work from Sentinels. A Bucky. À, mày game trước, round trước ăn một. And it's enough to get Nó đen giờ game này nó hên themselves luôn à. Giờ round này nó hên luôn mà. Shields enough to sustain here. A round 3 flip.
Hôm qua mình Sentinel bắn như này là thắng map này I đấy. mean, it feels like here as well. There's a real chance that Qua nó thắng map này mà. locked back out of this Đúng rồi, site in the thắng post này. plant. Thắng Genji, quên With so thắng many Genji chứ. bodies stacked up and only Zekken with the body up close. Và Vizzy đậu. Hai thằng yếu rồi, mỗi thằng Stinger chết rồi. Đầu luôn. Thằng khỏe, thằng nửa binh thì vào đầu, thằng kia thì bắn phát thịt chết rồi. Already early progress going to give something to Bladestorm here. Something mấy là nhìn lên trời làm gì rồi anh á? Nghe tiếng Anh biết. mắt của Phết. Nó nghe tiếng Phết ném ấy nhưng không biết ở đâu mà ngửa lên là bắn. Trong team mà có mấy cái thằng sen nhanh này sướng lắm. Cùng check này, mắt mùng này, đéo là phải bắn luôn. Nó bắn hết. Không như team. The alarm bot over towards rubble was an indicator that Anh độ anh ít chi đâu vậy đâu. space open for PRX, but they are poised outside it. Vẫn thua rồi. Hello em Cường ép nha. Cùng 4 luôn này. With the weight of the world on towards C, and they've stacked with the lesser weapons. The scraps that they could gather, and look at this trap that's been set to Vi. Could do some damage here. He's only able to get one, and Sen just power on forward. Còn something. Perfect clear. Còn They take something. on the Còn challenge, hết. clear him out, and the Something site ném dao is kinh gonna lắm. be theirs. Plants on the way, but so Rồi something. rồi. How much? Something ném dao kinh lắm. Man do. Hồi xưa rồi. 4 targets. Giờ kinh mà. Time soon to be against him as well. With two Anh smokes hai to là work cùng. with. Does he get that Không first chết step? Sassy à? No. Absolutely not. Sassy gonna hold that, make sure no naughtiness comes into play, and the scoreline as close as ever. Zekken có ulti. Yassit ulti. Operator back in hand now for something. Bladestorm out of the way. Showstopper available as well for PRX. Nào thua mới khó này. Nhưng mà xem những game này nó hấp dẫn hơn game lao hôm qua. Game lao hôm qua với PRX bắn chỉ chục chán nữa. Swinging round 3. Decent buffer in terms of the Thắng được. finances as well with that round flip. Ăn miếng trả miếng. Ghê thật. Key Giờ part mà of Sen this as không well. thắng thì hơi khó ấy. Look at this stack again though. Yeah, I mean PRX are just running this time and time 3 cái again. anti, khỏe Clearing không? the space towards rubble. Nó Retrieving thừa this biết mà all. em có second solo C mà. Backing out, and this time something going a little deeper actually. Well, much deeper. Nhưng mà chúng nó đang làm đúng mà. But the problem still persists. Nó phải cái sách cái Lotus này phải bắn như này ấy. Gonna have to try and do the best he can, maybe Để just chiếm try cho and vào đấy control chứ còn towards kiểu mà CT. cứ retake hết thì chỉ You có know, cút. you're not gonna be able to take on 5. Lúc nào bọn PRX chiếm A mà something ngắm là xong. Somewhere to hold on to. It looks like CT's the Something case. ngắm bắn ngắm thì thôi nó sắt con mẹ đao lại một đường luôn. Oh, Đây rồi. that's stunning. And Đây rồi. Đáng đặt luôn. Forsaken. Đéo ai cover luôn, đéo một ai cover cho thằng đặt bom. Ôi, Ôi. What is going on? PRX looking lethal. And the plant not in place. The lockdown gonna come in. Ôi And ôi. now there's problems. Where the hell is that coming from? Tent? It's gonna have Ba to ông. be some miracle He can TP working. out. ba ông Show me what you ở got. ngoài đéo ai vào trong phụ He's second này kia already thằng đặt onto bom. this. The chosen one himself, Tent xem in a Tent biết làm cái này 1v3. như Plant nào. is there, but look at the timing, look at the pace. Something was quick to this. Ah. Oh, the TP. timing not good enough for Tent. He couldn't do it then. Forsaken, Không, magnificent in holding that plane. Thằng bên đấy là phải biết tụi nó về tới City rồi chứ. I mean, both Mindfreak and Monyet getting two Đặt ridiculous bom này kills. hết 14 giây Monyet rồi. off the first ping of the neural theft. Vậy chắc Zekken báo là có CT rồi, có CT rồi, anh em đứng ngoài đi. See as well, I'm not even sure actually that is wild. Còn đấu thắng thì I'm not even sure when the Viper's pick comes through there, and one of our Sentinels are thinking Sassy's going to be in a little pocket of that. Really unfortunate timing if so. We have this round. Operator still, of course, going to be brought back into play by something. Gotta say though, Mindfreak's the one having an absolute belting performance here as Cút well. rồi. On the other side, Nó Zekken, cút rồi. superstar levels of à, impact so khỏe far. vãi luôn. Everyone else having a solid game, gotta say. Thua rồi khó lắm. But again, that Mấy stack, anti rồi. do they try and disrupt this? Do they put more towards this, or do they accept that this side of the map is under PRX control? Playing much deeper this time Ông around. sống ngồi xem mà They're voi doing con như 4-1 nào splits, cũng bình by thường the way. nhỉ. Crazy to me. It's working. Real faith in the C-site retake, and I mean the Anh biết Desperate còn content highlights xem is really VD you không don't anh? want to be there to Trước là một lần entertain pro có Zekken em on ơi. entry Sắp for tới em sẽ làm C-site, lại mà. 'cause Yên he's tâm. lethal. Yeah, he is. I mean, this time around, there's not even a trip on C. It's just the cam. There's a cam and a cage. That's it. You Holding can back. see PRX don't want to even really entertain a brawl outside C. Full Say retake. C của anti. Full Well, retake no, C. Sentinels really are going to start digging a little deeper. We saw it on that round 3 force up.
Bình bom trước. Sen could be thinking this feels almost too easy. Where is this coming from? Seeker's going to be coming in now. This chết. start turning the screws a little. Paranoia posted, but this plays in Lì Mind vô à? Freak. If anyone pushes too far, not the case. On still ticking, and no casualties yet to be. Đợi đi Mon ơi, đừng đội nữa. Really step towards the site. Ủa? Isolate to fight, and something delivers as well. The clear back through looks concise. Thôi từ từ. Kẹp kìa, kẹp luôn kìa. Plants not Đều good rồi. for this. Can they not see this? Có nhưng mà bóng xấu. Finally gets taken Không, off bóng this không gỡ one, được. but it's just on Xấu not không yet. gỡ được. 1v2, a chance, Ôi. but it slips between his Ôi, fingertips. thắng rồi nè. Sentinels 53. Nhưng mà thật sự ấy là mẹ PRX nó lạm dụng cái retake C này quá. Làm sao mà có chuyện là round nào cũng retake được. Lạm dụng quá, bọn kia nó cứ đi vào C nó giữ hết đồ lại ấy. John Kitty nó còn 2 độc lận. Chống thì đéo được. Retake không phải lúc nào cũng thắng đâu. PRX again demonstrating confidence in this retake on Hẳn C. 53 retake vẫn thua mà. And really the pinnacle of this being coming out of B, catching a timing on the door. Yeah, Sassy, a sigh of relief almost there. Yeah. And here's a timeout for PRX. Enough of a statement made back from Sen that they feel like they've got to get a bit of grip back into this game, Mike. I mean, 15 rounds between timeouts for PRX. So Alex Yeah. must Hay have nhờ, felt round pretty có lợi good thế about bao what's team going khỏe on. He's lại saying thua. obviously usually Round it's không only gì, 53 lại thắng. hitting the panic button when it feels or sounds like the boys are running out of ideas or, I don't know, getting a little frustrated. Because generally happy with how this gone, and rightfully so. Sao bây giờ PRX phải tự tin lắm vào cái việc đọc vào chúng nó đánh B ấy. Hai chắp ở B trong cạnh 3 người, 2 người ở B, 1 người gần C. Kiểu tự tin lắm á. The breaking point, right? Is this where Sen start taking over the game? Starting to feel it out a little bit more. Starting to read it well. And again, those unorthodox Không holds nghĩ tụi nó gắn that C tiếp đâu. I'm wondering if they go back to that or if this is one of the adjustments. That 4-1 or Nãy giờ Sentinel chỉ thắng khi đi C thôi mà. Sentinel này ít khi vào B cơ. Để bắp Lotus lắm. B Lotus này nó retake dễ lắm. Like I said, allowing Zekken to take all of this space for free. Cái B này mà phải có một con Omen nó ném mù với cả một con Sky ném mù thì thôi. Hết cái xe B. Cái này người ta quảng cáo ở cùng tòa mình ấy. Không ngồi đây đấy. Scope in hand for something. Two sheriffs, a guardian, an SMG to Bây giờ đi B này. PRX. and it is that 4-1 again. Not so fast this round as we do still see that kind of forced up purchase to an extent. Well, a half buy really. The B site completely absent of any resistance. So Sen going to take the space given to them, get themselves a plant. And I love this late lurk. John QT is becoming such a fun player to watch. Now, whether he gets away with much here is yet to be seen, but let's find out. Steps away, he does. Again, always a backline threat, always that last line of defense as well. Exceptional at it. And this time, tricky. Those lighter weapons to really find much bite here for PRX. Dealt with Zekken. Not going to let them close. Beautiful, clean, flawless round for Sentinels. And we've got to see what the adjustment is now for PRX. Really well handled. I think maybe that is indicative of figuring out exactly what the setup is on the other side of PRX. Because walking into B site on an anti-eco feels a little uneasy, Lauren. Dicey. Sentinels feeling that maybe PRX are leaning on these stacks. I don't know if that's full confirmation, because we have seen Forsaken holding down B previously, sitting behind this trip. But we do see a bit of a switch up here. I don't know if maybe this is on the back of some utility being em hard stock im 1-1 đừng gửi anh xem video để kinh nghiệm. Ok mà cứ gửi đi, còn đường link ấy để anh xem rồi anh làm cho. And how do PRX read that as well? Because John QT just got noted. Is that going to be okay? It's just John QT, or there's more to it? Now, I'm waiting to see this contact on the B side from the utility, but seeing this makes you feel like Sen have actually read the B. Something hết tiền mua ngắm rồi. Looks like you're right. Canh 2C nó vào B. Sprung that quickly. They've Monyet còn nết. so you will have Monyet very close by. The paranoia is really good. That couldn't have been closer. Ôi. Close from Hết second. mù vào mày. I mean, Monyet was out as well here. Nó có bài fake đằng sau mà. Maybe come out that blind. Ôi. Không, ý là nó tưởng nó muốn đổi cùng vào nhau chiếm giữ lại vị trí với cả MyFreak ấy. Đen thôi. It looks like PRX are hitting a brick wall here, Mike. Không ngờ thằng Zekken nó bay vào luôn. Phát đấy thì thả xe sớm hơn tí là đẹp.
pretty late on in the half. Nó mới cầm xe từ cái lúc mẹ thằng ô mẹ cái mù bay tới cơ. Forsaken and Divide just looking to try and hold on to these weapons. Sassy might just yet figure out where Forsaken is. Needs to dip away now, but might even get caught by Zelsis. Xếp. Alright, Forsaken good for it. Okay. Very good for it. Ôi không cần phải cãi nhau với cả mấy thằng này đâu. Không cần phải cãi nhau với thằng trẻ con đâu. Cãi nhau làm gì? Mẹ nó bảo trông thằng Davai thượng đẳng vãi. Thằng Davai là mẹ thằng hiền nhất, thằng tử tế nhất mẹ trong cái team ấy. Cãi nhau mấy thằng này cháu. Để mình ban nó cho nhanh. Yeah, 3 people are going to be able to get a rifle here for PRX, but another round. Cái là bất chính nhỉ? Bắt đầu. Seemingly have identified the gap here, the weakness. Unfortunately, this is the round where, I mean, the previous round, sorry, is where we saw something in Forsaken looking to really try and absorb one of these seaside hits. View người ta tính bằng N, anh tôi tính bằng chục. Cái gì đâu. My bad. Anh làm gì 10 đâu view là vui rồi anh em ơi. Xem với nhau vui vẻ là được. Từ đầu cho anh bảo là Sentinel thắng mà. 13-11 cho PRX confirm. Anh chọn bo 3 này là Sentinel thắng, bo 5 này là Sentinel thắng luôn chứ. Mù Giết chết. Something đạp độc chết. Ôi, my freak của mày điên mẹ rồi. Anti kìa, my freak không nhìn ra. Forsaken và Zelsis, chúng ta biết người thắng chưa? Chúng ta biết người thắng chưa? 11-10. Forsaken thắng chứ còn lồn gì nữa. Thành viên nào có phong độ cao nhất của PRX ở mùa giải Master này. Cho biết bom rơi trong chi không nhỉ? Anh nghĩ là biết. Nó nghe bắn tiếng chết mà. là bot. Nó nghe tiếng em là bot nữa. Không biết là cho còn trong sai. Trời ơi, đéo có cơ hội luôn, ông kia súng còn chưa lên nòng đã giạt ta cơ. Zelsis súng người như còn chưa lên đạn xong hay sao ấy. The financial issue is going to be struggling here in the purchase, potentially the utility behind it, but a beautiful. Cái này dance cái tôi hơi cao này. Patient, composed, forcing the hand of Zelsis. Ngầu chưa? 2v1 từng người pick một xong rồi ngồi chống cằm ạ. Tuyệt vời luôn. Ngầu điên. Không có gì phải lo cả. Pha đấy nhìn là biết người thắng rồi em. Lôn ạ. Đây là ai? Đây là Forsaken á. Mà Hypex đang dùng chịu em ơi. Đến giải này anh mới biết là Hypex có màn hình mà. Màn 360 luôn rồi. Nghe đồn là dùng 240 bắn giải. 80 à? Ôi rồi ôi! Nhà vô địch thế giới. Ui. Phải lột lật như lật bánh tráng luôn mà. Mày anime battle. Uổng nha, mày bắn bắn trượt rồi. Ui! Giờ nó làm hết nó mới là địt mẹ mày mệt này. Smoke gonna go up, they're so close by. This is mind games from Sen. The TP Look, they're pushing the smoke. There's two players. Chuộc lỗi. Flawless. À không. Chỉ có một vết xước nho nhỏ là từ vị trí của Stacy rồi chứ round này. Tưởng tượng Big Bang đi bắn Master thì bên biết ngồi bàn coach thì vào là. No plant coming through. And Sentinels just freeze and cut sound. You can't even really fault PRX. They're still here for when the spike is tapped. Quá Monet, ở đấy mình trade được. It's almost like what the hell's just happened.
Nhà em mất điện rồi, chào anh, mong là 1 giờ vẫn bắn. 1 1 giờ à? Second Khó ấy, tại 27 vì trận này là mạng. 3-0 mà. 3-0 là 1 giờ chắc là hết rồi, không còn để xem nữa rồi. Ui. Ôi, ném dao. Ui. Ôi. Ui. Vậy tìm đá vai ở đâu, có biết không? Làm sao biết được? Thắng luôn à. Người đội trưởng. Đứng giữa đường mua súng. Đứng giữa đường mua súng. Đứng giữa đường mua Kuronami. Nói chung là cũng có cái cảnh giác đấy, nhưng mà mày đứng giữa đường móc súng ra thì chịu. Đứng giữa đường mua Kuronami. Về bất đi buy Sen bundle. Beautifully done. The 11th hour of map Đông nhờ. Sentinels Đông thích thật. pump the brakes. Mạng nhãn ấy. Trận này nó là mạng nhãn. No matter the odds, no matter the buy, no matter the round, no Không matter hiểu cho lắm. anything, there is always a chance. But Sen still sit at 12, Mike. They pump the brakes here, time out. They do, and they've got the benefit now of obviously that previous comfort, I guess, across the last 4 or 5 rounds where they Hoạt actually ảnh still súng in a đẹp quá position cũng to khổ nhỉ. purchase it. Couple of key ultimates available as well. The lockdown, the hands of Zelsis, Sassy. Sao lúc gặp Genji hai team không bắn được như này nhỉ? Ít cũng phải hâm tí. Lúc gặp Genji nó đang có phong độ cao quá mà. Genji phong độ nó cao vút trời, xong rồi thêm cả việc nó có chuẩn bị tốt nữa, nên là cũng khó nói lắm ạ. Genji nó không phải cứt đâu. Mình bảo rồi, quả vị trí coach mới nó uy tín lắm. Nó mà chung kết sớm mà thầy. Đọc bài các kiểu Không mà uy tín. Giải này Genji uy tín mà. Nhìn bắn cái đọt là thấy độ thử khắc bọt rồi. Nhìn nó chuẩn bị, xong nhìn nó bắt bài từ cái map split của Sen đã thấy uy tín rồi. Functional. 2 more seconds. I want OT. I want to go the distance, but you know what? This game, I'm happy. Có surface anti, có Q cho anti thì chúng mình đi đâu ạ? Chúng mình lại đi quay lại C thôi nhỉ? Kết thúc thắng ở đâu thì mình kết thúc ở đấy thôi. Ôi Ten rồi. Ten rồi. Anh Ten ơi. Chụp TP mẹ chưa? nó. Cái gì? Con mẹ nó canh cho nè. Con giết chết. Ôi trời ơi. Sao mày phải chết luôn rồi? Endgame. Gần như là endgame. Nó nghe rồi, nghe. Nghe rồi. Cái gì đấy? Sao một ông cầm mắt, một ông bắn vậy? Mày giặt chung đi. Một ông cầm mắt, một ông đứng bắn nữa. Là sao? Là sao? Là như nào? Ô tê luôn à? Là như nào? Có tì luôn. Cắn hai luôn. Rồi luôn. Lục cổ mới à? Đẹp rồi, nước lại cơ đẹp rồi. Tụi kia đang bị đẩy. Mẹ. Hay anh kia làm gì vậy? Với lộ anh CC làm cái lồn gì vậy? Anh CC làm cái lồn gì vậy? Vãi lồn bố CC bố sợ đến mức mà Zelsis đã bắn nhau bố cầm mắt. Ôi trời ơi, xong rồi giạt này, trông giạt này. Giạt nhìn lên trên nhưng không nhìn trước mặt. Tuyệt vời luôn. Sợ quá, bị dí sợ quá. Hay luôn. Hay luôn. Vãi lồn thua. Bây giờ Forsaken 20 mạng nữa là thắng. Chịu. 2 OT, 1 OT giết 2 là xong luôn anh Vít. Kịch bản đấy đẹp. Hoặc là một OT giết 4. Khó. Nice that. Nice that. Thua round 50 xong cái anh mất con mẹ, không phải round yếu tiền xong cái anh mất mẹ não rồi. Chiếm C đơn giản. And the early glance towards that C site has drawn a massive response. Zelsis back in. Remember the fakes, Mike? Yeah, a trademark position here.
Một con phết canh B. Đội hình team B khó, đi B khó mày, nếu có đồ có pop lên. Đi ngoài được. It was a late round piece. It's something here to try and destroy some of this utility and Đã là boss sâu ấy nhỉ? rotation of Sen once again. Almost punished here. Zelsis. A little bit of damage, but no confirmation of anybody else here. And Sentinel still. Bạn đang làm Senti. What the fuck? Make play không, make play đúng mà. Đấy mà làm được là hay đấy. đấy. Mà ấy là hay mà. Ôi cả lồn rùa kìa. Rùa vãi lồn rùa. Zeken điên mẹ rồi, Zeken điên quá. Ôi, tên Z với cả Zeken vào tay rồi. Tên Z cả Zeken vào tay rồi. Xong rồi. Was that the fourth or fifth flawless we've seen so far? And they're in rounds where PRX absolutely run it down. Cái quả 12 11 đấy. Thằng Zelsit nó bảo thằng Zelsit nó giặt sâu ra ấy, xong rồi CC giặt cùng là xong mà. Một ông cầm mắt, một ông cầm ấy. Chắc đến lúc vội quên mất com tiếng Anh như nào. God, so good. I mean, again, I guess the MO there from Sentinels is just stop rotating. Hôm nay phải bé mồm anh em ạ, hôm qua bị bảo vệ nhắc là bé mồm rồi, hơi ồn ào rồi. Mày phải bớt tí đi. Mày xem giả thôi, mà muốn mồm to á. Mồm em có lúc lồn nhỏ đâu. Ý là nhưng mà đâu có anh muốn biết, anh muốn biết to hay không ấy, anh cứ lên YouTube, rồi anh bật full volume lên. Rồi anh sẽ so sánh kênh Crazy Guy với những kênh khác là anh biết mà. Tao xem nó bắn ở ngoài rồi mà. Này, mồm to thật nhưng mà đúng. Lúc bắn thôi chứ. Cái lúc xem này không được cảm xúc à? Lúc nào mà cháu cảm xúc? Ủa phát đấy mà something nó tát phát mặt nhở? Thì vãi lồn luôn. Tường không cách âm sao anh? Tiền đâu mà Tường cách âm em. Zeken nhặt ngóng. Nhặt ngọc đặt bom. Sao? Cái này không đỡ con xe thì phải. Rồi không dính con xe. Ôi mọi người thế giới. Zeken điên rồi. Mọi người thế giới. Thế giới động vật rồi. Không, nó không bỏ người mà nó bắn mà. Nhưng mà đi mẹ nó kia bắn kinh quá. Ủa thằng này nó cứ kiểu bay vào đấy nhất lần bao lần như thế rồi, không bao lần như thế là nó bay vào đó, nó cái lên cái thứ mà nó bắn vào mặt thằng ở sau rồi, bao lần rồi, không phải một lần. 30 mạng. Mõm luôn, chưa thấy người mõm luôn. Rồi. Chính chi. Này là chung kết nhánh dưới bạn ơi. OT để làm cái gì? À hello em Hiếu. Asen là nhà. Asen là nhà. Nhưng mà hôm anh mày nhà có để về hay không thì chưa biết. Nhìn chung mặt bằng chung thì cảm thấy cảm giác mấy team NA Asen yếu hơn Apex. Asen nè, team Việt Nam bắn cùng kinh mà. Nhiều người xem quá, chấm than pass gear cái. Pass gear. Lỗi sức kém. Ủa sao đi comment thành bot đã bán hết rồi. Không, nhưng phát đấy nó chỉ là pha make play thôi mà. Đấy mà nó phát đây nó mà giết được thì xong game xong gao đúng không? Tùy thôi. 50 thôi mà. Pass gear, pass con này anh em ơi. Pass con này anh em ơi. Mua chuột được tặng đông lê 4k. Cái đông lê 4k nó cũng phải rơi tầm hơn triệu hay sao ấy. Mua chuột tặng luôn. Im Lab Academy Master Your Game. 3 triệu 2 các bạn ơi. Shop bán 3 triệu 4 nhưng mà phải order, mình bán 3 triệu 2. Có luôn. Vậy mua đông lê 4k tặng chuột không anh? Có, mua đông lê 4k giá bằng mua chuột thì tặng cả chuột luôn. Đông lê 4k giá 3 triệu 2 mà chuột giá cũng 3 triệu 2. Mua cái nào cũng tặng cả hai mà.
lồn đấy. Nếu anh đồng được cái này chắc là ngày cuối em gặp anh rồi. Những ngày vừa qua em xem video của bọn anh cảm thấy rất vui và em được cười rất nhiều. Tạm biệt mọi người xem stream và tạm biệt bọn anh nhé. Gì vậy Khang? Ở đâu vậy? Ở đâu vậy em em biết? tên vui vẻ mà. Kênh anh em ơi. Pass chuột á? Có mỗi con pass thì anh có mỗi con pass chuột thì anh vít lấy rồi, anh vít hốt rồi. Khang vui vẻ mà Khang. Mượt pass mượt phết. Êm ấy. Rõ. Chân cảm giác mình đè cái mặt mình lên trượt cũng được. Thế có cảm giác nào là sẽ quay lại bắn PCT không? Không biết. Khang vui vẻ ơi, làm gì đừng có nghĩ dại dột nha. Mùa sau lại thấy Big Bầm Vizzy, Big Bầm comeback rồi, chẳng lẽ Vizzy lại không comeback? Hello nhận mình con nha. đó to bằng Superlight không á? Con này nhỏ hơn em ơi, nhỏ hơn với nhẹ hơn thì phải. Superlight là bao nhiêu nhỉ? Bao nhiêu gram? Khang, mình nói cho Khang nghe nè, là cuộc sống á, nhiều khi á, mình sẽ rơi vào những giai đoạn rất là trầm cảm, rất là tuyệt vọng. Nhưng mà tin mình đi, là đôi lúc á, đôi khi nó sẽ có những cái lối ra, đôi khi sẽ có những ánh sáng cho mình. Giống như anh này là nhiều khi cũng rơi vào những giai đoạn rất là gọi là bất lực, rất là trầm cảm, không định hình được lối đi cho cuộc đời mình ấy. Nhiều khi cũng nghĩ đến những cái việc tồi tệ đấy, nhưng mà suy đi nghĩ lại còn nhiều thứ mà, còn nhiều thứ vẫn còn đang chào đón mình mà. Nên là Khang vui vẻ mà. Khang vui vẻ thì cứ vui vẻ đi, đừng có suy nghĩ nặng nề. Nói chung là những cái sự việc tươi đẹp nó sẽ chờ đón mình phía trước. Tin anh đi, nó sẽ là như vậy. Nhìn anh viết đi 10 view vẫn lạc quan lắm, đúng rồi. Lạc quan đét. Kênh mới tạo mà có 10 view cứng là thấy vui rồi. Cảm ơn Nhật Minh nha. Thế nên là Khang đừng có suy nghĩ quẩn. Không. Trời đất ơi. Trời ơi, bự quá vậy. Ủa trời bá luôn. Quá giỏi luôn á. Lại. Bự trời bá luôn. Ôi ôi, nhọn quắc luôn nè. Đít nó nhọn quắc luôn. Thú quá. Hey guys, I'm standing right now with Kaplan from Sentinels. Congratulations on that first map. You guys actually fought this roster just a few months ago, I believe. How different do they feel now? Yeah, I think the biggest thing, they're the same team identity they had back in December. They're a very scrappy, very aggressive, emotional team. They can throw us off. Anh có thằng em 2k view bú phim đi thôi. Mình đi lên bằng thực lực chứ bú. Anh nói thật ấy, mình bú phim rồi mình bú được view người ta, nhưng mà mình không có làm gì để duy trì được cái lượng view đấy thì cũng thế thôi. Còn máy lạnh mà nghe đồ con tù một lần lẹ má thúi nhiều lần mà thúi. Well, Sentinels, they get themselves on the board after map 1, but at what cost and how tough was it for them? I'm back here with Sentinel này and Tom. Có hài vậy. Listen to this great tune. It kind of reduces the seriousness of the moment where it's like such a tense map, and then it just cuts to the music. Wait, was it tense or was it electric and silly? I mean, I honestly thought you were going to say, was it tense or tens? I was about to leave. Mình phải biến viewer của người ta thành của mình chứ. Cái này Mexico sao? Đó cũng là một phần thôi. Nói chung là có cơ hội anh sẽ vẫn bú phim thôi, nhưng mà
Mình phải có thực lực ấy thì mới giữ được chân người ta. Hello Harry Vũ nha. Especially considering you in particular and Kakuka were not feeling great about their chances on Lotus overall. Yeah, well, let's take a look at the aim lab shoot around real quick, where we're checking in on Zekken. Tom, I mean, if he hadn't dropped 32 kills, you would think maybe the result would be a bit different. But that's the thing. I feel like PRX expected him to be utterly cracked on the seaside. They were even playing retake a lot of the time, just giving it up completely. But you even just look at that last round, where he just explodes it to the site and just immediately kills a player who's waiting for him to be there. He had a truly unbelievable performance, and as you said, if it wasn't for him, they lost that map. Yeah, remember that this is one of the players we're talking about as being potentially best in the world, but we're about to go into Ascent, and that's where Zekken tends to play Jet. This year, on maps where Sen play Jet instead of Raze, they are 1-7. So that is really low in terms of the win rate. But it's also because they haven't put as much time into Ascent, Icebox, Breeze. They've been their bans, apart from Ascent, which they've normally floated. So this is kind of in the middle of the map pool, but another opportunity for Zekken to show up. Yeah, thankfully, 2 of them already gone. So yes. That's the one good thing, is that PRX kind of helped them out a little bit. It's also the map, though, that I feel like there's the best chance for PRX to truly be dominant. I think they've got a really cool công anh offline rồi. They have a lot of set executes that's really sort of cool for them to play around. And Bữa nay nó stream bên YouTube mà đúng không ta? that's floated, it hasn't actually gone very well for Sentinels at all. Yeah. I mean, is this where we feel like Yo, maybe hello. PRX can I'm back. Bữa nay em live bên YouTube mà đúng không? Chuẩn luôn. Yeah, definitely. I think their players look hot, right? Live YouTube còn ít view hơn cả live bên Kick. They're finding good timings and putting pressure on Sen. On a map where Sen look a little weaker, where Zekken's not going to be giving you as much star power, I think his opping is will. Yeah, and something absolutely will. If you want to talk about the op head-to-head, something's got that every day of the week. That's the one part of Zekken's game that he's talked about, trying to get up to speed at the same level. Whereas, you know, the Raze, he's just got like absolute best in world 10 out of 10 on basically any metric you could ask for. Well, we heard from Coach Kaplan already. Let's see what Coach Alex had to say ahead of map 2. Hey guys, I'm here now with Coach Alex of PRX. Giờ phỏng vấn xong một map luôn à. We saw the boys struggling for the first few rounds, and then around round 4 or round 5, I believe things started turning. Hôm nay cái gì à? Bên VNG người ta xin cho anh ở watch party ở đây ấy, ở YouTube ấy, nên là anh phải có ít nhất một buổi ở đây. Anh stream hôm nay, xong mai anh quay lại bên Kick anh em ạ. Highlight là em thấy 2K mà ở bên Kick cũng 2K mà. Ok Minh Nguyễn ơi, cảm ơn em nha. I think it worked for a while. All right, well let's see if they can find that approach again in map 2. A little smile from Alex. Ascent. Yeah, maybe they're confident ahead of map 2. Mấy anh Sentinel là toàn bắn default com ạ. Không có gì đổi mới luôn, lúc nào bắn default luôn. Nhìn cái map Breeze là thấy default hết rồi. Stream cả hai nền tảng thì không được không á? Cái đấy mình không biết làm bạn ơi, phải có cái gì mới làm được mà. Plugin, chỉ cần cái plugin là được. Awkward for opponents, but the way that the Gecko's played, it's basically a second duelist anyway. The way that something's going to be roaming the map, causing problems with the operator. Xem đâu giờ được. Cho nên cuối cùng vẫn là quảng cáo Valorant mà. Chấm than Kick em ơi. KICK không phải KICH. But it's not a map that they've put that much work into or found that much success. Look at it, 50% win rate on defense. That's actually not great for Ascent, and they've got to hold back the tide of PRX. That's going to be difficult, especially when ults start getting online. Con Viper đóng vai trò là Sen luôn đúng không anh? Đúng rồi. Đối với những team mà bắn hai controller mà không có Sentinel ấy, thì Viper sẽ đóng vai trò là Sentinel luôn, tại vì bên công á thì nó sẽ giúp cái việc mà kiểm soát được map nhiều hơn. Còn bên thủ thì sẽ là kiểu như là bắn độc ra rồi bắn chung với độc chẳng hạn, kiểu vậy. Đa số các team bây giờ toàn hai coach chứ. Cũng tùy à. Mình thấy 1 hay 2 thì nếu mà công việc nó làm ổn thì cũng không có vấn đề gì lắm ấy. Thường thì sẽ là một coach và một analyst thì chuẩn hơn. Như kiểu là coach chính cần cái gì đấy, như kiểu cần thông số gì đấy, cần xem là team địch bắn map nào nhiều, map nào ít đi, thì cái việc đấy là của analyst nhiều hơn là coach hỗ trợ. Tách market. Ôi, đẹp này, đẹp ngoài đẹp. Này được mà. Đẹp. Sao? Vẫn đẹp.
Ôi! Ôi ôi. Mày Giao Xít chỉ chơi game rao lục thôi. Giao Xít với Stacy chỉ chơi game rao lục thôi. Ồ, đấy Stacy lại làm hai nữa. Bây giờ Stacy làm hai là throwback map trước luôn này. Stacy giết một nữa là y hệt map trước luôn này. Thôi, never mind. Thực ra là con Viper ấy là bắn như một Sentinel chứ không phải là nó là một con Sentinel phải nha. cao lên tí nữa. Giờ hơi thấp thì phải. Mình phải Còn nói flash bay cái hơi đấy cho nó cao. rõ ràng. Bay hơi xa chứ. Tại vì Viper rõ ràng nó không có hệ thống kê móc hay là cháp gì rồi, nên cái vai trò chính của một con Sentinel là gì? Đó chính là kê móc cho đồng đội. Nhà PRX đó. Đấy, rồi đặt cháp. Anh không biết đâu. Anh thích map này có một con Sentinel hơn. Là nó con Viper bắn như Sentinel, có nghĩa là con Viper nó thay thế có một con Sentinel map này hơn. Của Sentinel thôi. Nó sẽ làm được nhiều việc hơn. Chức năng thì nó sẽ không bằng con. Tại vì anh em biết là cái đường vào cái map này nó rất là nhỏ ấy. B main, A main, short sủng, một quả lửa của Killjoy là đủ để chặn rớt rồi ấy. Anh thích một con Sentinel ở đây hơn. Nói thế thôi chứ còn CC bắn vẫn hay mà, chẳng qua là giải này CC phong độ hơi thấp thôi. Chứ còn ở kick off CC bắn vẫn hay mà. 2 tháng nữa lên Radiant rồi anh ơi. Hình như là sang tháng sau là có Radiant ở đây rồi hả? Sao mấy team chung không có skin á? Sẽ có sau bạn ạ. Tại vì chung sẽ ra sau. Nó giống như kiểu bên Trung Quốc thì sẽ có được bán lại bộ Champion 21 ấy. Vì lúc ấy game chưa ra. Nói thế chứ còn giải này người ta bắn màn hình khác nó cũng phải ảnh hưởng nhiều mà. Ai dễ thích nghi, ai dễ làm quen thì ok, chứ còn nhiều người nó cũng đâu phải ai cũng dễ làm quen đâu. Như mình là cút. Mấy map này trong giống PRX đi vậy thôi. Khả năng tháng sau là em luôn. Ôi mà tháng sau là tròn 2 năm rồi mà. Ui, thế mà mở membership cũng được 2 năm rồi á. Thế là mình vẫn nghèo, thế là lâu. Giải này bắn màn hình 2PX bạn ơi. 2PX, Cloud 2 với Cloud 3 con nào hơn á? Rõ ràng là 3 là sẽ hơn 2 rồi. Như kiểu bản wireless của mình ấy thì con 3 này mình dùng được lâu hơn. Bản 2 wireless thì mình dùng được tầm 3 ngày là hết pin. Nhưng con này thì mình dùng được tầm 7 ngày mới cần sạc một lần. Ôi! Nhảy! Có anh nhớ là ngày 15 hay ngày 16 thì đấy, hàng tháng là tình tháng mới của YouTube. Nhưng đều cùng tần số quét và tỷ lệ màn hình mà sao lại khó làm quen được? Không phải là cứ thế là dễ đâu nha. Tại vì màn hình của BenQ nó có cái diag nữa. Đấy là lý do vì sao nhiều pro dùng BenQ ấy người ta không bật cái diag là vì thế đấy. Đi bắn giải không phải màn hình nào có diag ấy, nên nó bị khó làm quen ấy. Cái diag đấy nó khác biệt lắm đấy. Không phải là không đâu. Với cả màn hình kể cả thông số giống nhau đó, công nghệ khác nhau nữa mà, đâu phải cứ cái gì giống nhau đâu. Bạn mua 2 con chuột nhá, giống nhau, một con chuột dùng một con chuột dùng 2 tháng rồi với cả một con chuột vừa mới mở hộp đấy là nó đã khác nhau rồi. Em không tin bạn cứ thử mà xem. Ví dụ như là bạn mua Zoe ấy, bạn vừa mua xong ấy, nó kiểu nó sao ta? Cầm nó chắc tay là nó không bị trơn, nó trượt đâu, nhưng mà bạn là dùng cầm tầm 2-3 tháng rồi nó sẽ bắt đầu bị trơn trượt. Không bẻ rồi. Nó nói anh qua bẻ rồi. Do still got that paranoia on 10s as well. Could be nice to maybe catch a couple with that. I mean, with where John QT's utility is, the turret and spawn, the alarm bot. Ten Z với cả Zekken bảo là giải này FPS thấp quá nên là chúng nó bắn 4/3 hay sao ấy. Còn hôm nay về 16/9 hay chưa thì mình không biết. Ui, Zekken điên rồi. Ui, Zekken này điên rồi. Ôi, Ten cũng dở hơi rồi. Ô, hết tham rồi. Ô, thắng á. Hết tham rồi. Em không nghe tiếng bom. Em nghe tiếng bé không? Em không nghe tiếng bom. Ô. Rồi sau có tí đẹp. Cái game này bắn 3 mà.
Ten có ông bảo là Ten phải bắn 16-9 á. Hồi nãy lúc mắt 2 có màn hình của Ten ấy. Em không nhìn. Nên bắn 16-9 hay 4-3? Nên là 16-9 bạn ạ, nên. Bạn đây nhá, mình ai hỏi mình nên bắn 16-9 hay 4-3, mình chỉ bảo các bạn là nhìn Jing thôi. Jing là thằng bắn 4-3 kinh vãi luôn, từ đầu lúc nó chơi đến bây giờ, và đến bây giờ nó đang chuyển sang 16-9 nó chơi đó. Ok, để học tập. Chết. Quả anti tai hại chưa? Cảm ơn Vĩ Ngen. Zekken trying to punish, stuck around as long as he could. Brought right back to the action though. They know he's close by, but can't do much to dissuade his positioning as it stands. Ôi, 5 viên làm 2 mạng. 5 viên làm 2 mạng. Theo như tình hình anh nhìn thấy thì anh nghĩ là không có map 5 đâu em Vĩ ạ. Nó chỉ có đến số 3 là dừng hay sao ấy. Hình như game này bắn anh GG nhá. Bo 3 hay sao ấy. Bo 5 nhưng bắn 3 map rồi là đủ rồi, không cần đến map thứ 4 đâu. Đúng rồi, những người bắn 43 là thường là quen từ bên set qua. What the fuck? Can you guys stop? Not much of a lip reader, but I think I got that one. Yeah? Yeah. I'll tell you after. Okay. Yeah. I can mute your mic. No, yeah. No. We can pick Đài it à? up Giờ giải thích được cái đá cái nó phiền lắm, nó dài lắm. Đây bạn chấm than bên Q xong rồi bạn vào web bạn đọc cho nó dễ. Nói thật. Web nó để tiếng Việt mà. Chấm than bên Q ấy xong rồi vào đấy để đọc cho dễ. Hôm nay lên YouTube. Nói chung là nó là một công nghệ ấy, kiểu vậy. YouTube người ta có giải thích mà. Search mấy cái đá là gì, có đi đá là nó ra. Sao lại thua bonus? Bonus PRX thắng mà. 3-1 rồi sao lại bonus được không? Bonus là cái round mà PRX lên 2 đấy, lên 3 lên 1 đấy. Thầy cho tips bắn Odin hiệu quả. Odin dễ bắn mà. Odin cần gì tip. Odin ở xa bạn bật scope lên, ở gần bạn cứ không scope bạn bắn là xong mà. Nhưng bắn Odin thì bạn nhớ bạn phải ngồi, bạn không được đứng. Em quen 16-10 tại laptop màn quen 16-10. 16-9, 16-10 xem nên quen dễ. 16-9, 16-10 thì cũng không khác biệt lắm. 43 với 16-9 nó mới khác nhau nhiều. Thì anh là anh bắn 43 quen rồi, về lại 16-9 cảm giác. Odin ấy thì kiểu khi mà bạn kê góc ấy, bạn thấy cái nếu mà địch nó kiểu nhấp nhá ấy, bạn bắn con mạnh vào cái tường luôn đấy là chết. Timeout của team họ thì coach bên mình được nói không á? Được nha. Nhìn Alex hiểu cảm giác coach của tàn dư eSports. Ôi, cái gì ấy? Hai đầu luôn. Ôi, hay quá nhỉ. Ôi, địt con mày. Ôi, anti đẹp vậy. Vẫn thắng được luôn. Nhảy nữa, địt mày. Được. Ôi sao? Mày. Ba free hôm nay giao rồi nè, hôm qua đâu có giao đâu. Mấy bữa trước luôn chứ hôm qua nữa. Chắc bị mẹ mày nhắc nhở. Ôi, nó bắn sheriff kìa. Đi, con mẹ đúng là mấy thằng này êm kinh thật. Nhìn chén khó chịu lắm. Ô, Something vừa bắn 43 à? Hình như vậy. Không đó. Em bắn set từ qua bên này cứ hay bị ngồi với sấy cầm vandal. Thì đừng ngồi nữa em. Có cách nào ở đâu. Có mỗi thế thôi mà. Ui, hay đấy. Ui. Bài đi pau. Cái bài của nó có smoke Biến à. Nhật Trường ơi. Ui, dây kèm điên rồi. Không nha, phát đấy như nó vừa làm mới an toàn hơn. Kiểu như để an toàn hơn hẳn luôn. Đợi cung thôi. Xong rồi nó còn có ở shot đục nữa.
an toàn hơn hẳn luôn. Thôi, Nó có hai sự lựa chọn lận. Quả đó phải sự cực điên đấy. Quả đó tên Z vẫn hit cái đi rồi. 2v5 now. There's going to be any sort of recovery in this round. Sentinels not giving too much away. Zelsis just playing spoiler almost here. Slowing down Mind Freak's progress. Yeah, they don't want to give anything away. Look at the minimap here. Xoay. Xoay. Again, considering how volatile the last couple of rounds have been, I think just finding stability is key. A breather. Nói thế, cái round mà lên 3-1 CC cũng làm 3 mà. CC bắn Odin làm 3 mà. Xoay này. I mean, yeah, paranoia too snake for us to work with. 30 seconds left. And a good QT's position by the fact that you Xoay mẹ à? Xoay rồi. Xoay rồi. Kênh Twitch sập rồi. Sắp à? YouTube cũng xoay đây rồi. Ở đây này. Hết xoay phát thấy Jacken giết mẹ hết luôn. Anh đang xem của Thống với cả Vít, anh Vít. Anh Vít mai lên tận quận 7 để đi mày bú luôn à anh Vít. Đi xa thế. Không có, mai anh bận. Anh được mời thôi. Bao nhiêu giây rồi? Đang nắm tay anh Vít đây. 39, 38, 37, 36, 35. Anh đang 2. Anh em xem Twitch đi cho nó xong. Anh đang 22 rồi. Xem cùng Twitch cho nó xong. Twitch anh việc theo bị gì á? Bao nhiêu rồi? 25. Em tua lại cái. 22. 22. 21. 20. Rồi. Sao something nó bắn từ trận trước đến trận này, lúc nào nó cầm khẩu ngắm ra giữa bit mà đéo ai counter nó nhở? Cầm khẩu ngắm ngồi pizza là xong mà. Sao đéo có ai có nhu cầu counter nó nhở? Cứ để nó tự do đấy nhở? Quá nhiều quyền kiểm soát cho PRX. Này thì Odin. John QT next on the chopping block. Kept in check by the utility. Mind Freak. Heading straight towards CT. I mean, with PRX you can never doubt things like that. Không xem được nhau bị teo block. He does that instead. Hiểu sao lại block? CT, I'm going market. I'm going to take the fight. And it works. It works so perfectly. And still with that middle control, looking at positioning from Monyet. The backline threat doesn't quite get what he wants from John QT. Something's closing in here. Làm sao mà ngờ là something. That's a prize possession in hand too. You don't be losing that. He's got threats from all sides. It's like a tower defense game at the end, but he does eventually fall. Chào bật VPN thêm cả extension gì đây chứ các bạn cái. Anh nếu mà xài VPN thì cũng được thôi, mà anh phiền á, sợ. Đang xem mà bật lên cái lỡ stream nó bị lag hay bị drop hay gì mất công. Of a flash play out, but with no mid player there, and kind of the emphasis towards short, there's so many angles for PRX to hold. And when you're already noting an operator on the other side of one of those angles, it's just not tangible or feasible to do so. And the trade back and forth continues in terms of the round timeline. Looking at the paranoia, looking at the knife, this could be a goer. Do they actually try and turn on this one? It does look like Zekken wants in. Không ai biết ở bên phải anh em net đi chơi. On the other side, Monyet willing to challenge. And they're actually going back in. Divide gonna put down Zelsis. Zekken trying to toy with them, trying to draw them into a fight, but they're not having any of it. Why would they? Ten's not getting played either here. Ui. Rồi, phải biết chứ. Phải biết chứ. Monyet has to give away the game really here. Has to fall away. They actually get the res. Somehow. How the hell did they get the res under that? Somehow Sentinels come out of that, resing and Divide falling. Này Monyet bắn tự tin hơn rồi, này tự tin đến mức throw. Bizarre. My figuring out where all the util was on B though. Spikes on the way. Rồi, quay vào side đặt bom là xong hết game. Nó mà vào side đặt bom là hết game. Raze anti, My Freak anti, hết. Hết. Xong rồi. Ai bắn phụ something với. Đã bắn trường sao? Thì đừng trượt là được anh. Đẹp chưa? Không thua đâu đấy rồi.
Trời ơi. Nhìn bỏ B là thấy cút rồi. 45 thằng luôn. Sao lại bỏ B nhỉ? Cương A đông quá thì phải bỏ thôi, làm sao cương được anh. Nhưng mà nhiều khi phải cương tí. Đen thôi, phải là nó nhiều anti quá mà, không làm gì khác được rồi. Không thể làm gì khác được. Không thể. Nhìn là thấy thua rồi. I just feel like that was the most topsy-turvy outcome. Yeah, and like I said, it went PRX's way. Sentinels somehow come out on top of this. I mean, Zekken finds his skill to divide. It's just really bizarre to see that exchange, but that whole time Mind Freak is Monjet dùng cái anti đó có phí quá không anh? Anh nghĩ là phí. It looks like PRX are willing to stack up and fight for A main, and maybe Sentinels are thinking there's going to be one splitting short here, two splitting short, so we have to be conscious of this. So they give up a little bit of space. I mean, they didn't actually note Sassy's utility on the other side of the map either. I imagine if he had the own, he was looking to spam through B main. After that, Mind Freak catches the time. He can clear that utility very đỡ bị bản quyền anh. Like I said, no challenge coming back through from John QT. Em đăng ký kênh là kênh của em đã được cho vào danh sách loại trừ mà. Nó vẫn báo bản quyền về thôi anh. Người đi trước đã đưa anh kinh nghiệm á. Có tự em cũng được nằm trong kênh loại trừ các thứ xong rồi cũng có địch mà tắt stream phát là tin nhắn là bản quyền bảo vệ. Mệt lắm. Báo thôi chứ không bị gì đâu. Thì anh cứ để thôi, còn em thì em tránh. Không đến lúc mà kênh anh bị bóp tương tác để hỏi vì sao. Lại hỏi vì sao. Chịu. Up to you. Anh biết bật mấy tên tiếp theo để lập kênh mới để mấy thằng biết tìm thôi. Kênh này là từ giờ về sau rồi em ơi, yên tâm. Anh lười lắm rồi, anh mệt lắm rồi, anh không muốn đổi kênh, đổi tên nữa. Cái gì vậy? Zekken. Vụ bay. Zekken đấy. Bấm nhầm à? Ui đẹp. Kênh cũ bay rồi sao biết? À không, kênh cũ anh chỉ không sử dụng nữa thôi, tại vì kênh cũ ấy nó bị bóp tương tác thực sự luôn. Kênh 9.000 sub mà mỗi lần bật stream lên được có vài view à. Chịu, cho nên là anh quyết định làm lại kênh mới luôn. Định up draft lên xong rồi bắn. Không, định up draft lên xong rồi bắn ở với Omen mù. Nhưng mà up draft lên thấy thằng đứng ở trên. Thế là dash về. Zekken's kind of half in. Zeus is, like I said, is out in the middle of nowhere. Once that initial domino fell, it was, you know, as expected. And look what it's done to Sentinels though. The money's left in nowhere. Đây rồi. Triple down on this and again an outplay. PRX reading this. They've started really getting aggressive. This round isn't so much of a big deal considering the purchase. It will take the scoreline further away from Sentinels, but still, again, PRX showing some real viability of dealing with this A presence, that pressure towards main. Tens, you got some magic for me. Not quite on the second. Sweet. When it's him, I'll always give it a second of doubt, but as it stands, it's 4 players alive. PRX plant on the way. À mà cái link anh ghim bên kênh bắt đôi hình này mà thủ không được là hỏng rồi. Linh gì em? Là hỏng rồi. Để anh biết anh sửa. Đội hình của Sen này mà không thủ được là hỏng rồi. Hèn gì đi qua kênh Layla nó không nhận ra luôn mà. Có chứ. Nó nhìn thấy người comment với lại avatar là nó biết mà. Để Emin phải phương án tốt không á? Để Emin đấy khó lắm. Sau cái đợt làm giải, nó qua dịch mù luôn mà. Làm giải xong anh bị bóp nặng nề luôn. Để Emin đấy hên xui á. Mở nhạc hay gì sao? Trừ khi em Eco như vừa rồi em đẩy thì ok. Còn mà mạnh kiểu thực sự luôn. Nhưng mà Eco anh nghĩ là không nên đẩy, tại vì Eco cầm single thì vẫn có khả năng thắng hơn là đẩy Emin đấy khó lắm. Lộn rất là luôn này. Độc gì đây? Này là anh ghi bên kênh mới là linh gì ta?
Độc Chen. Đâu đây là độc Heaven trong độc Chen. Bắn luôn độc lỗi kìa. Dính phết. Mấy thằng PRX này không biết ném tí à. Ui. Tí. And maybe looking like we're on for another 6-6. Spoken into existence. I mean, the Hunter's Fury see so many examples of just how devastating it is on these fast A hits if you don't get out of main. Cái độc thứ hai chắc là dành cho Chen, cho Chen nhưng mà đánh lỗi. Đúng rồi, để anh sửa lại. Unfortunately here with the utility invested so quickly. Hơi chửa tí nhưng không sao. Quan trọng là kết quả. Behind the curve almost. I mean, the mosh pit lands in front of door. I'm not even sure who takes first contact. Đúng rồi mà. Đây là cái combo cơ bản mà. Chói của Fate và net của Ray. Tại vì khi em bị chói bởi cái của con Fate ấy thì em sẽ trừ 75 máu luôn. Cho ăn quả net là gần như gần chết luôn. Mà nó bị kẹt nữa. Thôi nào. Wow. Kịch quá nhỉ. Chết rồi. Xoay rồi. Quả đấy nhà check lỗi quá. They know the progression until now. John QT's secure this. Still 60 seconds left. Đây Heaven rồi. I mean, opportunity here to TP in and steal the spike from under their noses. Mon Jet. Mon Jet, thật luôn. And TP across, yeah, taking no risk. I mean, a ton of time left to work with, but anh cứ bị lắc lắc. Bom rơi kia thì sao giờ? Bom rơi kia thì làm gì đâu? Give them some sort of. Ok thôi. The spike retrieval into a plant because John QT's already got ahead of this now. Still full utility setup. They're gonna know that the utilities are online, so they're gonna know. Em đang game bao nhiêu rồi? 13, 42. Thôi để bao lại. Của anh không, đừng bao. 30, 28, 27. Anh đang 22 mà. 26, 24, 23, 22, 21, 20. Rồi. Được đạo này là thắng game. Còn Forsaken. Đen rồi, Alaport vẫn còn khuyên đấy. Đen rồi. This is so dangerous. Divine needs to live here. He's got to play this so perfectly. Exactly that. So if John QT falls its game on, maybe Forsaken finds something, but the turn of attention's going to be now. The penny's dropped. He's lost it. He couldn't do any more. Trying to make a worldly play, but Divine output in the hardest situations. Davai mà thắng game này thì quỷ. Not gonna happen. It's all like map 6 đều. 6-6. Đi hết bắn trước. Another recovery here from Sentinels to close things out. A tied half when they're staring down the barrel of an 8-4. Rất cần 43 này. Rất cần 43 giải này mà. Monyet just on a PRX mission with a shorty. A little wild. But still 6. Nhưng bình thường đánh Heaven đấy phải có thêm quả smoke nữa. Chắc không có nhỉ? Monyet quả hơi vừa lỡ. Nhưng mà cái đấy là anh nghĩ là hơi cố quá, hơi dướn quá. Lùi lại một nhịp thì cũng không chết ai. Nhưng phải đấy hơi dướn quá. Pitinho team nào nhỉ? Giant thì phải. À đâu? Đúng rồi, Giant mà. Giant X à? Cái HS kia có phải là HS Bank không nhỉ? HSB không nhỉ? Cái trên áo nói. HSBC cái gì? Cái trên áo nói, cái logo màu đỏ ấy, HS ấy, em không biết. Trông giống nhưng mà không phải. HS Bank đúng không? Nhưng mà mấy team này giàu vãi luôn, là toàn tài trợ của mẹ Bank ạ. Bao giờ thì có Vietcombank nhỉ? Big Bầm Vietcombank. Nghe hay ấy nhỉ? Hài hước vãi luôn à. Fuck. Está muy guay, sobre todo el anterior mapa ha estado súper ajustado y las rondas han sido súper caóticas y ver el público tipo celebrándolo y tal es la hostia. Sobre todo desde aquí arriba es como, no sé, se escucha como el triple, el cuádruple, es una barbaridad. Anh biết đang xài màn hình gì đấy, nếu xài màn BenQ trên xin config được không? Anh đang xài 2546 em ơi. Vui 2546 không có ca. Anh đâu có setting gì đó. À hình như có, đợt trước thằng công anh nó qua nó ngồi nó bắn rồi nó setting gì đấy.
Mostly Sentinels. I want to see the rematch. Ooh, but do you think it's going to be a 3-0 or do you give PRX some maps? I think it's going to be 3-0. Big Alex? Close game, so close. 3-1 Sentinels. Vizzy? I'm going 3-2 PRX. Okay, Kitty, where's the breakdown? 3-2 Sentinels. Okay, we love that. We're going to toss it back to the casters because this map needs an end. Hi, Mike. What's up, GB? Big Bang hiện tại có tài trợ của mình không em ơi. Xưa giờ là đã không có tài trợ rồi. Zekken không phải điên đấy nhở? Mày 46 mạng rồi đấy. Cái này mà bắn 5 map thì mẹ lên 100 mạng. 100 hơn. Đôi khi phải hơn. Cái điều kiện là Hello Junkie. Không được họp pháp nào. Với điều kiện là trước map nào cũng ăn chuối. Thật mà, đi bắn giải lúc nào phải cầm theo chuối mà. Chuối cho năng lượng mà. Chuối sữa. Sữa là đi ỉa đấy. Sữa là đi ỉa đấy. Không nhớ ra phải đi mua chuối. Rồi 17 mạng. Rồi xong. Nó vào cái hand nó đi theo đồ chết kill. Nó clear hết luôn. Khó nha. Từ lục khó nha. Tham Minh ăn quả phát luôn thì phải. Hình như thằng Faker ăn quả phát thì phải. Thôi Zelsit ơi. Mấy thằng này bắn classic ấy, toàn kiểu cầu rùa ấy, chuột phải cầu rùa ấy. Phải. Ôi. Hay vãi luôn, John QT. Anh bắn ít mạng thôi nhưng mà mạng của anh chất lượng. Spam chuột phải nhiều quá, chuột trái các thứ đi chứ, mày cứ bắn vào gần cái chuột phải ạ. Nhưng mà Sentinel là thế mà bạn, Sentinel là con để kết thúc round đấu mà, quá đẹp để kết thúc round đấu mà. Chứ Sentinel mà chết đầu thì hơi mệt đấy, hơi vất vả đấy. Nhà phát này chúng ta làm đẹp, giết kể clear A xong ra chiếm short, clear hết mid, clear hết short luôn, thế chúng nó chỉ việc phải lo về heaven thôi. Đẹp vãi luôn. Đáng lẽ nó có thể đẹp hơn là tình huống 1v2 ạ. Nếu mà không Zelsit không lỗi. Đẩy main là tự sát, đẩy main lúc nào cũng là tự sát. 5 mạng rồi. 2 round 5 mạng rồi. Chưa dừng lại. Về farm nốt anti là đẹp. Để vào giết nốt 2 đặt bom hoặc đặt bom anti đó luôn là sau là đẹp. Đúng rồi, đợt series là tài trợ của SDG. Map này mẹ Zekken lại trên 30 mạng tiếp rồi. Anh bảo rồi, anh nhìn Zekken với cả nhìn Stacy bắn map này thì trông có vẻ hơi giống là rồi, không có sao rồi. Yeah, previously, I mean, I can't remember now, but the round twos have been flawless. Yeah, they have been. To get Sentinels a very comfortable cushion to kick things off. 21-8. I come back to that same thing earlier. This is the performance you want from Zekken. Yes, you do. On the weaker side of the Sentinels map pool. And that's scary, with these compositions, yeah. You might have thought you had a window coming into a map when he's not on, that raise, when he's, a little out of, let's say, his full comfort role, which is ridiculous. He is arguably one of the best in the world. I mean, coming back swinging from what felt like a rough day in the last series they played, well, a rough end, sorry, to the series was very uncharacteristic. Zekken buy là đẹp rồi, tại vì Zekken buy xong thì kiểu gì cũng có dao thôi mà. Đã không phải lo lắng lắm. Mà chắc chắn thêm một khẩu Vandal thì khả năng chiến thắng ở round này nó cao hơn nhiều rồi. Không ai biết tên Z ở đâu. Không ai biết tên Z ở đâu, bắn sticker vãi luôn thế. Thành bại tại phát này, MyFreak. Thành bại tại MyFreak. Tầm hơi cao rồi. Tầm này gặp Zekken là trông hơi mệt. Để trai mid luôn nè. Đẹp đấy, nhiều thông tin. Rồi, không mất máu luôn. Rồi. Không có Sentinel khổ thế đấy. Và thôi. Xong luôn, ăn bù luôn, khó luôn. Xong luôn, flawless luôn, bonus flawless luôn. Here comes the flawless. Teamwell muốn đầu tư vào Varo. Zelsit ra sau sắp có anti luôn. Zekken sắp có luôn. Khó. Hết rồi. Nghe bảo là đang dính vào cái drama VCS kìa. Đấy, vẫn không có Sentinel nên phải đi lấy thông tin đấy. Phải đẩy thôi.
Chấp nhận thôi. Ngày đẹp trời thì chúng ta có timing đẹp. Ngày không đẹp thì timing nó như vậy đó. I mean, they've got good funds behind this. They're laughing, right? They've had everything they want, and just those individual fights. So desperate to trade back that first, but once it's set in motion, I don't know what really you can do at that point. Ra bonus chết quả, chí quá. Forsaken will have to let this one pass him by. Find another one here, but 9-6. PRX tapped out financially here. Xem nó bắn single rồi. Mày hôm qua bắn lao thì như rồng như hổ mày. Mình lao hôm qua chơi game cũng đần cơ. Cứ quắc con mẹ vào tâm của từng thằng nó bắn luôn. Bọn nó biết mà, nó đứng kê luôn, nó đéo thèm đi luôn. Nhưng đội hình này của PRX mà bỏ con Redco đi thay vào một Sentinel biết đẹp hơn không? Chắc cũng đỡ hơn tí. Nhưng mà thì side B khỏe vãi lồn luôn. Đang đập dính của vào cái Viper, VCS drama kìa. Joy khỏe vãi lồn Nên luôn. chưa biết được đường nào. Nhưng mà something lại đéo bắt được con gì. Nên tầm này công anh không về một team Việt Nam đâu, đang hưởng. Yên tâm đi bạn ơi, Gen Z không thắng giải này đâu. Ui, bay rồi. Thoải mái tâm lý rồi, dẫn 1-0 xong dẫn này, thoải mái tâm lý rồi. Đi. Vãi lồn bắn đéo trượt được rồi. Bắn đéo trượt được rồi. Đó thì mình cũng dự đoán là Sentinel thắng hôm nay á. Managed to get that rifle, I think, off the body of Forsaken, so that's still in play, but what else can they achieve with this? Monyet, yes, a little bit deeper in, but... Decent util, but a 3v5 nonetheless. The Sentinels looking to play very active here in this mid coming through. He's so clean with it. Finds Mindfreak. You gotta feel like that seals the deal on this round. Monyet will find a consolation. Get out. Oh, caught in the heels. Devi looking to do some damage. Ôi, 2 viên vào đầu. Vẫn không chết. Double headshot. Double digits found. Unfortunately, with this cleaner start from Sentinels in the second half. Skin qua mất Phantom cả giải, hôm nay vác Vandal ra bắn VGL. Thường nó là như vậy đó anh em. Mình qua mất mình bắn một khẩu mà tự nhiên vào thoải trận mái lắm rồi. Vào trận mình cảm giác thoải mái lắm bắn khẩu đấy chơi game chill thôi. Bắn chớ trượt tự nhiên đổ qua khẩu Vandal. Đấy thế là vào hand. Nói chung là hên xui lắm. Bảo rồi. Cái đội hình của Sentinel này nó chơi game khoa học mà. Chẳng qua hôm nọ ấy là chơi game khoa học nhưng mà tay đéo bắn không vào, không trúng ấy. Nên nó mới mệt thôi. 7k, 5k, 7k stacked up. One off the lockdown. The Blade Storm, the TP and the null command. I mean, even here, this is absolutely devastating to be facing off against this, and you must win by round. Forsaken's one away, sure, but it's. Dinh đi nghĩa vụ mấy năm nhỉ? 2 năm. 2 năm. Chắc cũng đi kiểu mà sáng đi vừa về. Đúng vậy. Đôi khi là đéo phải đi. Looking like almost insurmountable odds, but we know that PRX can somehow go around them. There is chance. More off for something. This has not gone the way they wanted. Maybe thinking they had a chance against a weaker Sentinels when Zekken not on his comfort, but look at him now, 23-8. Heartbreak for PRX here, not getting any play. Giờ bây giờ nhớ Benkai à? Nói thế bạn ơi, Benkai vào đây không thở đâu. No steps heard. No chance to bring into effect. Benkai bắn blitz thì kinh thôi. Chứ vào đây không thở đâu. Mày nhìn nó bắn thế này cơ mà. Cái thời cuối cùng của Benkai ở PRX là tay cũng bắt đầu xuống rồi. Benkai phải cái thời tầm set tầm 3-4 năm trước ấy, Prime Benkai ấy, bắn set vãi lồn luôn, thật. Get away, gonna pop the ult, are they gonna just go off this? I think they are. There is another player on the side, but look at that! Sassy's caught him! Do they know about Mon yet? They absolutely don't, there's still a chance!
Bảo lấy thông tin. Can he hold this together? Can one man deny the entirety Ôi, of cái dis. Hello, bắn thế thì chịu rồi. Đúng rồi. Bây giờ bay làm gì cũng đúng rồi. Đội hình của Sen công bình thường mà. Nói như đội hình này nó là đội hình cơ bản của map Sen ấy. Nhưng mà đội hình của PRX thì nó là đội hình đắp phải thiên về thủ. Bạn nhìn xem thủ làm gì có cái thủ đâu. Nãy giờ bạn nhìn PRX nó làm gì có cái thông tin gì ngoài việc cầm súng đi bắn nhau đâu. Chả có cái đéo gì cả. Sắp 30 mạng cho anh nhỉ? 24 rồi sao á? Hơn rồi sao? 26. Anh vừa nhìn nãy là 23. Lúc rơi xuống ở cái cầu thang là 23, chết bảng kia xong là 24. Hai map 50 mấy mạng rồi. 54 mạng. Bằng người ta bắn mày một trận bo 3 map. Bắn một trận bo 3 mày 50 mấy mạng là địt mẹ mày là phong độ tốt đó. Phong độ tốt. Là phong độ tốt đó. Okay, all good. No one else close. Grace. Yeah, and that's the most positive element of that last round. Xui cho mấy này, hôm nay gặp Zaken dở hơi quá. Bắn này mà. Mày làm gì cũng đúng. I mean that makes it even worse then. Zaken plays the timing perfectly here to catch. Zaken này mới được làm quả đại diện, gương mặt đại diện của Razer mà. Razer bú đẫm. Này bắn kinh vãi lồn. Hai lăm mạng. All gonna come through, TP taken, Dizzy's gonna be sent. Zeken's still alive and breathing, but gotta move, can't make it worth it this time. Đâu rồi thì khó rồi. Ló ra mẹ QT. Bùm, bom rơi. Ồ, xong, bom rơi. Nhưng mà con TQ roi. Ôi, đẹp chưa? Rồi ra Madrid đi đâu đây? Sao Monjet lại không ở lại với đồng đội nhỉ? Sao Monjet lại không ở cùng đồng đội nhỉ? 3 người kê thẳng là được mà. Không, pha đấy TZ cầm đồ chết là hợp lý rồi. Phải smoke City mà, có smoke không smoke thì lại phí. Con Razer đấy anh Viper đấy anh biết rồi, chưa có bán đâu. Hôm nọ bọn anh được cầm thử, bọn anh cũng phải cất đi mà, kiểu không được sợ lộ trên stream, dùng cũng được nhưng mà không được lộ, không được gì hết mà. Mày đang cầm con Razer luôn kìa. Rồi, nó là gương mặt đại diện anh. Địt mẹ nó bắn nhai thì con đấy lại đắt hàng. Bay, Monjet bay là ném cho 2 dao vào đít luôn. Nó ném cho 2 dao vào đít luôn, vãi cả lồn, tầm êm, tracking đéo trượt được nữa rồi. Không em ạ, cái đấy là Razer cho Blitz mượn chứ không phải cho bọn anh mượn. Tức là ở để Blitz Gaming House á, chứ không phải là bọn anh được cầm. Để ở nhà, để ở Gaming House ai thích cầm thì ai thích dùng thì dùng á. Oh, you little homie. And you got the T side of it, but there's so much going on now. TP away, Forsaken swings the site, and now here comes the crunch. Zaken. Ui sấy. Forsaken still fighting, still trying to do it. This is going to be on tens. You've got to see Sassy buy time. He's got to try and play this fight. Ôi. Xong. Xong rồi. Xong, mẹ. Xong rồi. Như vậy. Chung kết nó sẽ bắn như này đấy, chung kết nó bắn như này đấy anh em ạ. Tâm lý là giải tỏa thì anh này êm thì cũng đi mà mình kém gì thế giới, top 1 thế giới, top 2 thế giới đâu. Nếu hôm nay mà Sentinel vào là mình là dự đoán đúng tiếp. Hôm bữa mình bảo là Genji bắn chung kết với Sentinel hợp lý với em. Anh vừa nãy anh bảo là PRX không anh thắng á. Không, anh không bảo đâu, anh vừa nãy anh bảo á. Bảo cảm giác thôi. Thì hôm đó anh bảo cảm giác còn gì. Nhưng mà hôm bữa anh đã dự đoán rồi, anh chốt rồi. Sát nhân Milo. Em đã bị đồ sát.
Mẹ mày hôm qua dự đoán 3-1 Sentinel, hôm nay nhìn lúc đầu bắn map lục map đầu tiên bảo 3-0, đôi khi 3-0 thật. Cười chứ. Mấy bọn pro player ấy nó thua 1-2 map trước nó không làm sao đâu. Chừng nào map 3. Với cả bọn PRX. Bây giờ bọn PRX này nó bị dẫn trước nhiều rồi mà. Lộn 2 map 57 mạng. Cái thế bị dẫn trước chúng nó chịu nhiều rồi. Không ai giỏi trông béo lên hay sao? Mình gầy đi mà. Mình đang gầy đi mà. PRX 03 chăng? Có thể. Anh nhìn cái map 2 tụi này bắn thằng Jacken nó vào hay lắm rồi. Đến death thì bắt đầu bắn lấy lại cảm giác. John QT thì clutch. Ôi, John QT này quốc tịch Maroc à? Maroc à? Shit. Đà vai. Trận trước đà vai bắn cũng thọt. Trận này cũng thọt. Khổ rồi, PRX mệt rồi. PRX mà bắn không đều như này là khó. Monet bắn cũng không tròn vai nè. 12-25. Shit. Mười ba 17. Khó rồi. Hello em Quân Hồi á. Khó rồi, khó cho PRX rồi. Phòng mới ổn hết không anh? Ổn em ơi. Setup xong xuôi nè. Chỉnh qua cái cam cho em xem nè. Đấy. Đẹp chưa? Tôi tin Sentinel. Rõ ràng trận này qua 2 map vừa rồi thì Sentinel đang ở cửa trên rồi. Em Quân thích đổi màu hay màu đen phía sau anh đổi cho. Nhìn nhanh tối lại xíu. Qua chưa nghe anh nói nữa thì ngủ quên. Anh nói gì? Màu xanh của Sky đi anh à? Ok. Tự nha, để anh cho qua màu xanh lá. Ok, xanh lá. Đèn bên kia cho xanh lá đi. Xanh lá. Ok. Sẽ có X Factory với anh. X Factory là gì? Cái giải X Factor thôi. Cái này không phải góc mới, cái này là phòng stream mới của anh. Bên kia cho màu gì được, anh em thích màu gì? Màu xanh thì phối với màu gì đó, xanh lá phối màu đỏ hả? Đỏ.
Phong hôm nào qua Phong tham gia phòng anh nhìn phim phát. Ok em, bữa nào đánh qua nhà anh chơi. Màu xanh phối với màu vàng á. Ok. Màu vàng thì trên camera này nó không có ra được màu vàng. Màu vàng như này. Thì bên này ra thì ra được màu vàng. Trên cam nó sẽ không ra được màu vàng anh em ơi. Em rảnh mà để anh hôm nào hẹn anh em qua em có cùng hôm nào để anh rủ công anh rồi BMW Huy Ben qua ngồi chơi. PRX không riêng mà lết tới đây cũng là đạt KPI rồi, cũng đúng. Nó vậy là cũng đúng, tại vì đội hình này đội hình mới, kiểu các player chưa bắn quen với nhau, rồi nhiều thứ ví dụ như là something rồi không đạt đúng phong độ này, món nhét cũng không được như mong đợi. Xanh lá cho đi với màu đỏ đi. Ok. Chị em qua với. Ok, để chắc phải setup mấy anh em viewer à. Mời qua nhà chơi à, bạn luôn hợp lý với ta. Anh công anh đang kêu anh giàu là giàu cái gì? Anh luôn mấy cái này toàn đồ do it yourself. Cái giàu, để có hiểu. Toàn gọi là sao ta, anh mày mò anh làm luôn ấy, mấy dụ như cái đèn led nè, chữ nè, đặt chữ về này là một này, đặt chữ về xong rồi anh đấu dây led, hàng mua đồ hàng về, hàng dây led lại với nhau rồi đấu dây các kiểu. Đèn ở trong mấy cái gọi là cái kệ này cũng tự làm luôn, tự dán tự đi ra trong vòng 1 tiếng. Anh làm quen tay rồi cái anh làm nhanh vải liền luôn. Đấy. Tự làm. Giàu đâu mà giàu á, xin vợ tiền để làm phòng stream đấy. Chưa kể là cái bàn này tôi cũng làm đèn led luôn. Để bữa nào quay clip lên cho anh em xem, đèn led nguyên cái khung bàn luôn. Chung là làm cái góc setup cho nó có hứng á. Có hứng làm việc. Hai pick Cloud Earbud á. Cái con đấy anh chưa dùng em ơi, nên anh không biết. They have switched it up though. They have switched. It's the players. The comp is the same, but Monyet's going back onto the Raze, which Forsaken had taken off in. The Sky now goes onto Forsaken as well. Device switched it up onto the Viper. They have gone with different people on the composition, so it is another change, which great catch. I think it's. I don't mind it necessarily. The problem is Forsaken in pretty much all their split games has been the win condition. Sure, he's still going to be aggressive on the Sky. Thằng Zekin nó 60 sát rồi anh ạ. Nếu mà bắn 5 map thì chắc phải Zekin phải 100 mạng hơn. Vẫn là tranh thủ giờ nghỉ, giao lại con chuột cái. Chưa đẩy được con chuột, còn đúng con nhà. Chật quá, nhà đã nhỏ rồi, chật quá. Kêu Huy Ben kìa. Ai hốt hộ mình cái. Kêu Huy Ben nó hốt Huy Ben gì anh? Nhà đầu tư đấy dạo này làm ăn có hơi thất bát anh ơi. Đi à, nghe bảo trận nào cũng đi à. Phát á, đây con chuột này bạn em ơi. Pausa X2V2 phiên bản Kamado Tanjiro của Demon Slayer. Còn Pat thì không. Pat thì anh Vít có mỗi một con, anh Vít lấy rồi. Còn một con nữa là LGG, nhưng mà Pat này của Hồng Anh. Mèo nằm, chó nằm, mèo cào, thêm xem quá. Dạ đấy thì sẽ qua tháng có nha anh em.
Mật bí anh em sắp tới giá là 3 sẽ triệu có 2 một giải rất là to, kèm Đông Lê to ơi là 4K to từ HZ trước tới nha. giờ luôn, to gọi là sao, to chỉ sau Vizzy thôi. Sắp sửa sẽ cảm ơn có Phạm Viết thông Đức về tin. 20k qua MB Bank nha. Có màn hình không anh? Vãi lộn ạ, mình chỉ bán cái gì mình dư nữa bạn, mình có buôn ghia đâu bạn. Chill man. Út tinh mình có mỗi con thôi bạn ơi, không pass được. Út tinh còn hết hàng cơ, phải đến tháng 4 mới có hàng cơ. Rồi. 1 phút 13, 12. Comment, share, like, post rồi nhá. Ok dành nhá. Đúng tham chưa? 4 3 Ok. 2 1. Vào sai. Fast retake. Ui rồi, nhìn con jet bay kìa. Chạy. Sassy. Hôm qua giờ mấy pha rồi đấy. Anh có bán mình không á? Em cứ ra giá đi. Ra giá đi. Em định mua theo ngày hay em mua theo tháng? Ui, mày ấy, không vào đâu. Ui, dí. Về lại B kịp không? 15 seconds. Why do I feel like there's something going to go on here? Forsaken has found John QT. Zelsis put down by Mind Freak. Paper X get the first, but what a chaotic start there. So active across the map. Hy vọng là có map 4. Trước là 250 em ấy, giờ làm củ. Ai mà thuê cốt chỉ một củ sang tận nhà mình hướng dẫn luôn nhá. Ngồi máy mình luôn. Nhưng với điều kiện phải thuê nhiều hơn 1 tiếng. Không mở cửa cho người ngồi 1 tiếng đâu. Cái định ra Hà Nội chơi không á? Anh chưa có dịp em ơi. Anh cũng định về nhưng mà chưa có dịp. Đó, em ở Sài Gòn anh Sumo. Em bị đuổi về nước anh Sumo. Sumo chưa cập nhật rồi. Sumo bắn trong tao quên không ấy hả? Bắn trong lúc bài tham ấy. Lầu Moniet. Áo chưa? 60% thiếu nút mà, nhưng mà bây giờ chơi game thì 60% nó là meta em ạ. Rồi, ten set giết. Ten set. Mày đấy. Đợi đến thời gian hợp lý anh Sumo ạ. Mày thằng chó này nó vào hên. Cái gì cũng trúng. 24 giờ á, discount 20% luôn. Ok. 2-0 regardless for PRX. Chỗ ngồi tuyển thủ có cố định không á? Chỗ ngồi tuyển thủ thì trước khi thi đấu thì bạn sẽ phải submit cho bên Riot là bạn muốn tuyển thủ các bạn ngồi theo vị trí nào, 1, 2, 3, 4, 5 thì bạn muốn từng player ngồi đâu thì bạn phải viết trong rồi gửi cho Riot và xếp. Chứ không phải là kiểu bạn lên sân khấu bạn thích ngồi đâu thì ngồi đâu. Nope, LG có mỗi con, dùng em Lucid đây. Bắt lấy gì chơi? Sao lại để con xe nó. Ui, đẹp chưa? Xong. Làm gì cũng được, làm cùng nhau là được. Chắc các mẹ bố. Xong. Wait a minute. Còn nhá. Biết luôn. Biết luôn này. Chạy thôi. Trong sai rồi. Biết trong sai rồi. Con tì luôn. Đấy, đi tìm. Nghe tiếng City không? Đồng cốt chắc mẹ ra này chắc ngồi chửi nữa. Còn Alex phải điên. Phát điên. Luôn. Đi đấy. Đoán được luôn, biết luôn. Ở đâu? 4v1. Zelsis.
Điên hơn cả tán dựng eSports. Việc mày tàn dư là mày thua clutch là chuyện bình thường. Cái này là routine luôn mà. Thua với pha như này là routine luôn. And a perfect read on the flank. Even baits him in, a little spray into the wall to pull Mind Freak closer. There. Again, that was, I guess, the bonus if you wanted to look at it that way as well. Ui mày. Thế mà trượt rồi. Sassy finding something early on removes a huge piece away from the hand they're playing. Các bạn đã nhắc mình bé mồm. 12 giờ rồi chắc phải bé mồm thật. Kiểu đéo tai nghe, đéo biết được mồm mình có đang to hay không ấy. Ôi, cho tiếng nhỏ lại. làm một đôi đủ rồi mà. Rồi một là đẹp rồi mà sao phải khổ thế? Davai đang không có hơi. Forsaken never lose. Ôi Yaxit vào tay rồi, Yaxit vào tay rồi. Stacy cũng vào tay luôn rồi. 3 mạng. Xong. Và thế là hết. Một còi luôn. PRX ngon mà bạn, nhưng mà nó là hơi control một chút đi, kiểu nó hơi chậm ấy, hơi zit thì đúng hơn là hơi chậm. PRX cũng ngon á. Ui, cái gì ấy? Ôi, đâu phải cái gì ấy? Bắn như laser. Ôi đi con mẹ. Vào đầu hết mà. Allow Sentinels to set up in a very, very comfortable position. Spy cam should be indicative now of John QT's repositions. Again, the one to seal the deal. Sentinels tie things up. Em ở trọ chơi game cũng bị toàn hàng xóm gõ cửa chửi. Cái này á, mấy anh em phải tập xài tai nghe, tập xài cái tai nghe mở tiếng nhỏ nhỏ thôi. Close enough. Celsius up to 8 in this game. Very early impact from him. Doing wonders. Tình yêu hả? Hóa hận thù à Emilo? Partisan cũng ngon, nhưng Partisan nó trơn hơn một chút. Bản chậm nhất là bản Zero nhưng mà vẫn trơn lắm. Mọi người đừng quên là ngày mai mình xem chung kết ở trên Kick nha, mình không xem ở YouTube nữa. Mai xem một Kick nó nét điên luôn anh em nên xài in ear mà nghiện rồi earbud ấy. Hôm nay thử stream ở YouTube nhưng mà lượng view thì nó cũng không thay đổi lắm. In ear là nó hít chặt vào tai không nghe là đúng rồi. Còn earbud thì vẫn điều phối cái thông tin. Ôi đi con mày đuổi bắt. Mày W gaming với tao à. Tao W lại luôn. SC gaming luôn. I think it was just a spam in. Regardless, Divide will fall. Mind Freak responds once again. Nhanh không Heaven bắn kìa. Overhit rồi, overhit. Pha này có cần thiết phải bắn như thế không nhỉ? Overhit. Ôi. Does Forsaken get a chance at this? He does. He knows that Sassy is on the site, down by Pillar. What can Forsaken do? Toying with time. You can see the readjust from Sassy. Thấy rồi. Sassy thấy rồi. Ôi. Sassy again. More impact from the man. Good work there. But PRX considering the purchase still dangerous. Early response found here from Sentinels. Bạn trẻ hột lai à? Không thấy em đây. Nhưng mà giải này mấy kênh Việt Nam nhiều view phết. Kênh chính toàn là mười mấy nghìn, 20 mấy nghìn view được xem. Cảm giác mấy viewer Việt Nam thích xem giải quốc tế hơn là xem giải Việt Nam. Hay là Việt Nam trình độ nó hơi thấp hay sao á? Nhưng mà tại vì Việt Nam mình cũng chả có team nào ra nước quốc tế ra được giải to mà. Chưa có cú hích để người xem được. Em không quen đeo earbud nên sợ nghe tiếng bên bởi vậy. Nhưng mà India đeo nhiều á, anh em chơi game nhìn. Phải đâu nhưng mà đúng là thế mà, tại vì kiểu xem giải Việt Nam ấy, nói thẳng ra trình độ nó vẫn ở bên dưới mà. Xem giải Việt Nam toàn mấy ông vào bán rồi, bán hả, lại bán rồi. Bán cha, bán mẹ hay bán gì trời. Slow burn here for Sentinels in round 6.
PRX finally now looking to explore the map. Giờ này chưa ngủ nữa. Paranoia through B Chay, lane, chay. all retrieved, but here's Chay. the crunch in. Có flash của ta. He gets both of Tiếc them. không nhỉ? Yeah, and that's the spike. Let Phí. loose Tens with a quick collection and Phí ra ngoài quá. considering what he wants to do, Monyet catching off Celsius, Ở they đâu à? try to make Sen nổi nhảy progress xuống ven towards mấy B. lần như thế rồi ấy, không Spike flash is luôn back ấy, in nhảy hand chay though. rồi. Một cái flash của Omen thì cũng đẹp nhưng mà hơi không có thì nó phí. QT by his Flash side. Sky cũng được. The map is treacherous. Flash Sky PRX có hai thằng have nhảy xuống. good control across it. Yeah, beautiful from Mind Freak. Tens now. 1v5. First found. No damage taken. Forsaken indeed low. Không phải giải nào cũng như VCS. They drop down. Bạn nói đúng. Toy with it. It's come back. He's got it. He's waiting for Monyet to swing. A second earlier, he'd have had a fight on that. Yeah, only 10 seconds left. He had to try and make a move here. 3 survive for PRX. There'll be 3 ultimates on their backs as well. Timing a little off here from Sassy and Zekken. Paranoia in response, but doesn't result in a kill for Sentinels. Khổ mấy cái ông mà mấy suốt ngày xem VCS mà bán độ ấy, mấy cái thằng đấy chắc bet được tầm 200-300 nghìn là căng, đôi khi bet được mấy chục nghìn. In hand now for PRX. Mình nhìn có những thằng nó nghiện đến mức mà nó bet 10 nghìn, 20 nghìn nó vẫn bet mà, đéo hiểu. Big Bang Split 2 làm cái lên Ascension xong tự dưng champion thì bình vãi luôn em mơ rồi em mơ xa vậy luôn à. Mẹ vào được Ascension là mày là mơ xa lắm rồi đấy. A lot to check in on now. Considering that if you look at the way this round actually is, it's the first round that they've got back. It was 3 on the drop for Sen. The second it slips away. Không, nhưng mà ý là 10 nghìn, 20 nghìn đấy. Kiểu bet thì không phải bet to ấy, đến mấy cái bet to ta còn chẳng nói gì ấy. Kiểu bet 10 nghìn, 20 nghìn mà kiểu nhìn vào cái gì kêu là bán đồ với cả đổ bạn. Mơ nó trong tầm với tí. Mơ đi champion luôn mà. Ok. Được, anh thích cái lối suy nghĩ đó đấy. Chứ mình đồng ý cái việc mà mày có tí tiền vào xem giải cuốn đơn hẳn mà. Yeah, no, it's back. It's back. Có khi nào thì mày Zekken lại cầm sóc lọ giết một ông ta? Đã vai về rồi trong giống có thể. Phải cười để giữ vững tinh thần chứ lúc đấy mà tiêu là mệt á. Long rotation, Paranoia not gonna find Purge. Ôi. And neither does the ult on the other side. Monyet did invest his as well. Zekken chết. Bạn anti thế mà không mất máu nào kìa. Không sau. Ngay cạnh mà. Phía sau. Không biết là phía sau rồi nhưng ý là nó ở ngay cái chậu hoa ấy, ngay cạnh nhá. Ôi thăm mình này. Ui, giúp nó với. Ui. Winnable luôn này. Thành bại tại tên Z. Được mày xoay tầm nhanh vãi luôn. PRX weather the storm. Utility just not connecting for Sentinels here. Trận này PRX vẫn đều này. Hai duelist vẫn có khi nào tỷ số lại 6 đều không nhỉ? Để VCT Việt Nam ra thế giới cũng cần nhiều yếu tố, nhưng mà có cái nào anh nghĩ là đang thực sự thiếu ở các team VCT không? Là lại như duelist thực sự chiến. Duelist thực sự chiến thì ở Việt Nam có nhiều mà, chẳng qua là Việt Nam mình đang thiếu cái gì anh em biết không? Kinh nghiệm, những cái gọi là những cái kinh nghiệm ở tầm level cao ấy, level mà bắn giải ấy. Anh Việt Nam mình đang thiếu rất là nhiều so với các team trong khu vực, giống như là team so với các team Thái, Indo, Philippines chẳng hạn. Mình đang bị thiếu mấy cái đấy nhiều lắm. Kinh nghiệm bắn giải này, rồi kinh nghiệm ở
cao, sống chưa? tầm cao. Trời, Myfrick nó bắn nhai mà em kêu Myfrick chốc hả? Những cái Myfrick bắn cách đang xử hay lý mà. thông tin, những cái cách triển khai đội hình. Ba người Việt Nam mình đứng đang đi mềm mà để nó thoát nhiều cơ. cái đấy. Oh my god. Dở rồi nha. Môi trường cũng là một phần. Môi Này là trường dở cũng là á. một phần. Môi trường cũng là Ôi, một phần. Gặp xin chạy bắn phát mồm Để Monet giúp luôn cho kìa. cái nền eSports Việt Nam phát triển xa hơn. Bữa giờ view Việt Nam tăng lên cao á nên cũng ôi, bắn thằng khác á. Khác là hợp Ôi. Thông tin nha, trừ Không hết. bắn thằng khác cũng được. Ôi, Zekken kìa. Dịch mẹ. Hóa ra lúc thằng này nó mù phải giết nó đi, tranh thủ giết nó đi. Để nó tỉnh vú làm con mẹ ba luôn. 4. Ôi 3. Bữa giờ ấy, cái kênh ở cái game Valorant ở Việt Nam mình đang view lên tăng lên rất là nhiều. Bộ trùng Cho ba. nên đây cũng là một cái lợi thế cũng như là một cái cơ hội. Quái đồ là không tin được, mẹ mày không có smoke vào V vẫn thắng. Nhà tài trợ vào nhảy vào. Xe mà bắn phát mồm của Monjet luôn mà. Cái nền eSports của Valorant Việt Nam sẽ lên cao hơn nữa. Cho chiếu quả giết Monjet à? Xem quả đấy bị kinh. Zekken giờ em với Hán cũng vô đầu. Nó bay quá rồi. Tự tin nữa. Cả PRX con này khó em ạ. Khó lắm. Dune là cái phim sa mạc đúng không? Hôm nọ anh xem rồi, anh xem phần 2. Phần 1 chưa xem mẹ phần 2. Hiểu không? Cũng hiểu anh. Cũng đúng, tại vì mình đi xem mấy cái phim như của Marvel cũng vậy mà. Mình lên review phim xem nhanh phần 1 được mà. Tóm tắt. Ôi. Ôi. Ramp is off limits. Get out of here. You can have middle. We got the spike, we got ramp. What can Zekken and Zelf? Ôi, đồn mày đó chưa? em bắn cái gì nó cũng đầu à. Cũng mẹ đó. Giết một đội quan ti nhá. Ôi. Ôi. What a great bit of timing to recheck on that. Got a little dicey, but Zelsis, if you got it in. Lần này thì anh chịu thua em rồi. Vậy giờ xin quay ra bắn đốt phát mồm Myfrick này. Tầm này mình là thằng đá vai mình sẽ cô lên địt mẹ mình còn thằng Zekken đừng đẩy. Đặt bom đi hết tham rồi kìa, đặt bom quan ti là có tham, có cơ hội sở thắng à. Sắp pro player người ta xử lý người ta không thích đi nhặt bom trước nhỉ? Nhặt quả bom trước cho nó thoải mái làm gì thì làm, đỡ về sau đỡ phải nghĩ. Bây giờ đi mày muốn đi về City đéo có bom cũng lại phải nghĩ. Bắn nhau dễ hơn, không phải bắn nhau thì đồng ý là dễ hơn, nhưng mà bạn nghĩ là có bao nhiêu khả năng mà khi mà địch biết bom rơi 3v1 nó sẽ tìm bạn, đéo bao giờ nó đi tìm luôn, mình nói thật. Kể cả nó có là PRX, nó thích bắn nhau nhưng mà sẽ không bao giờ nó có chuyện nó đi tìm bạn luôn, chỉ có bạn đi tìm nó thôi. Bạn nhặt quả bom xong nhá. Nhặt quả bom xong, bạn có quyền di chuyển về City, bạn có quyền di chuyển về Ven, bạn có thể di chuyển về Amen, bạn di chuyển đi đâu cũng được mà. Đẹp hơn hẳn mà. PRX clawing this game back in. They're not done yet. Map 2 is a little more one-sided than I'm sure they would have wanted, but it is what it is. But here they are keeping within touching distance. Sen unable to set tempo or pace. Không, nãy nó tìm khác nha. Nãy nó tìm là khác nha. Nãy nó tìm là nó có thông tin rồi. 4 thằng nó tìm là có thông tin rồi. Và nó dồn được vào một vị trí rồi, nhưng mà chỉ là bắn trượt thôi, biết sao giờ. Nhưng mà tình huống này là lại khác. Tình huống này không biết đi ở đâu, ai đi tìm. Bây nhìn Myfrick không? Nhìn Myfrick đang là người đi móc mà Myfrick còn đéo thèm dám chui lên, Myfrick còn phải ở dưới kê. Tại vì sao? Vì nó chưa có thông tin gì cả. Ngoài VCT có nhiều giải quy mô khu vực APAC không anh? Ít, nói chung là cái giải off quan trọng là còn 3 sao đặt được anh. Cái giải Predator không phải là quan trọng là còn 3 hay không, nhưng mà bạn nhìn ấy là bạn phải nhặt quả đầu tiên là muốn thắng ra thì bạn phải nhặt được quả bom đã, đúng không? Mình đang nói là ở đây khi mà bạn có bom bạn có quyền di chuyển, chứ mình không nói về việc đặt bom hay là không. Mình đang nói là di chuyển. Vì bây giờ bạn mà đi về City như tham có đấy 20 giây bạn có quay lại nhặt bom kịp không? Rõ ràng là không rồi. Ôi! Rồi không bao check, không bao giờ check. Ôi, something.
ready, Sao cái của đấy willing, and tích able. rồi. Read into this perfectly here. And just to say, maybe Sentinels are playing towards damage control here in the first half. You're really preying on the 6-6 here. PRX give themselves an advantage. I mean, leading potentially towards an 8-4 here. We've talked about the other tie halves. Frustration shown. That's the first time I've seen that. Cốt bên kia căng vậy. Timeout maybe. Ngăn 2-0 mà, If bình what's tĩnh. discussed wasn't executed correctly here, or maybe just. I mean, Cảm ơn Yang Ji không 11 giờ tối ngày mai. 23 bắn 23 là thứ bảy. Sẽ bắn chung kết nhánh dưới và 24 là chung kết tổng. 11 giờ tối ngày 24. Bắt đầu làm sao mà lên được 6 đều nữa khi mà round này yếu tiền như này. 7 năm cho PRX. Thì là 84. Có thể là 84. Đang vào Trông lại còn đi vào Monjet nữa, cầm Judge nữa. Nó đang vào tay nữa. Rồi, không có 6 đều đâu, 3 map 6 đều làm sao có chuyện đấy được. Nó trùng hợp quá. Đang vào cái momentum cho tụi PRX rồi. Nhìn là thấy Fade đâu rồi. Ui, rất là cờ bút. Tries to do some serious damage, but Divide, Mind Freaker there. They're holding on to this round, but then they think, where is John QT? Where không thấy đâu á. Oh my God, Tens gonna take down Divide. Now Divide and Conquer forsaken from above, and they know John QT vẫn đang đi lọ mọ, đợi tí. Turn around, look to your back. Where is this Chúng tôi man giết một. lurking? And Forsaken's got the read right. He's waiting for it, Ôi. but he doesn't get to keep his life. And now another Một challenger thôi. though. Something steps up. Scary, but he faces his fears and comes out on top. PRX tipping the scales this time. Chance here for Sentinels. Purge is still available. Only the showstopper invested previously. The crowd now feeling like they want to get behind PRX once again. A breath of fresh air. Thằng Monet này có cái kịp bắn viên nào không ta? Không thì phải. Giết một rồi. Ý là lúc nó bay vào thằng second á. Em nghĩ là bắn không. Đúng nhưng mà chắc vào chim rái. Đâu, đã last round rồi, em round mà last mà. Cứ bắn team đi. 8-4. Mid tại nhìn cái five pit ở mid mệt lắm. 8-4. Mid rồi này. 2A. Solo B, retake B à? Was Monye obviously tucked inside as well, still with that judge. Still looking to be a nuisance. Đi A. Có A. Có úp A. Yeah, but we'll note two members of Sentinels at least over on this Có side hai of con the sứa map. đi A thôi. Seekers invested behind this as Là biết well. có hai thằng A thôi. Thì mình đi A thôi. Tết luôn. Tết mẹ dùng paranoid luôn. Có thông tin này kìa. Hay nè, con hay nè, con A nè. Để A lại. There is a bit of a gap with only Forsaken. Đang mất thông tin luôn. Shouldering from screens. Rồi luôn đi A chắc. And it's information denial as well. Biết là fake rồi. Trông giống là biết là fake rồi. Nhìn là biết fake rồi. Tự dưng Celsius đặt bật của anti ra là nó biết rồi. Nhưng mà mất vị trí rồi. Bật cái luôn. Đây có sai rồi. Ui. Trời mẹ mũi thế. Không sao. Còn là một đĩa này nè. Pha đấy là lỗi của Celsius. Nhìn cái fire pit đấy đéo ai có chuyện đánh vào B với cái fire pit đúng không? Đéo có team nào đánh B với khi mà tự mình bật cái fire pit chặn đường đúng không? Chờ tầm 5 giây nữa bật là đẹp. Sao lại về có mấy A cùng đồng đội là xong. Ra cuối vòng mua giáp nhỏ xây 1k 1 tiền nó khá quen á em. Nhưng mà đang mẹ bọn này ném race anti như ngoé nhỉ. Ok Toàn ơi. Lần đầu tiên. Score để sai rồi kìa. Hút để sai rồi kìa. 8-4 Sentinel. Hello to everyone following us around the world. We are here on Madrid enjoying every single match and we hope you're enjoying the matches as much Media as fan Sentinel what nhé. the crowd is doing. Let me show you how they're cheating. Amigos, gente de Madrid, vamos a demostrarle al mundo entero cómo se anima solo aquí en España. A ver, quiero un poquito de ruido por Sentinels. ¿Quién anima Sentinels? Vale. Y a ver.
necesitan apoyo ahora. Quiero ruido por PRX. PRX đông hơn. Sin lugar a dudas, tenemos un público increíble, inigualable, como en Madrid, como en España, ninguno. Y ahora quiero que todo el mundo empiece a calentar las manos. Os quiero preparar para una PRX con nha, thôi cái pass mình nó dính vô bàn rồi bạn ạ. Nên là không nhấc lên được. Anh viết để không trách với tí phía dưới á. Để anh chỉnh lại. Milo hài vãi luôn. Y por último, estos jugadores que están aquí se Mẹ, tao xem merecen dài el với thằng thể dục cariño de cay thật. España. Así que preparar todos los demás manos. Vamos a aplaudir todos juntos, poco a poco, poco a poco. Tập nhà đầu tư em Milo ơi. Em nói cái gì đấy? Nhà đầu tư bộ môn mạo hiểm. Đầu tư mạo hiểm. Oh, you love Truly a national treasure. What a joy. If you've not heard of that man before, check out the Spanish streets. Bên Valorant Việt Nam kêu gọi vote cho anh ác. Đẹp luôn. Đang thua cái thằng nào bên liên quân ấy. Thua nhiều anh. Qua anh mới check. Hôm qua anh check thì em là đang là top 2. Không, ý là thua nhiều vote luôn ý. Nó tầm 4-5 nghìn đấy. Qua anh check còn anh có ngàn mấy. 3, em xem ngàn 3. This is the first time they have a full advantage on split. Xong. Cơ, Sentinel thua map này rồi. 8-4 bỏ B này thì thôi. 9-4 thì cút. 9-4 là 14 thì có comeback vào mắt. Xong. Sao? Hết rồi. Hết rồi. Chắc này đẹp. Con như một mờ. Chắc phải đặt ở cái cửa ấy. Em ta đặt cái đấy. Nhưng mà ném nét vào thì cút. Hết rồi. Không ai biết lỡ cái bài 5v5 retake. Hết rồi. Hết rồi anh ơi, làm gì còn cái gì nữa đâu. Nhìn cái thế này là thấy cút rồi. Ôi ôi ôi, lâu lâu Cái map Zekken nếu chơi là mày biết luôn vấn đề mà. 8-13 rồi. Mình không xem từng map mà mình xem tổng 3 map rồi. Thấy chỉ số rồi Zekken mình nghĩ rồi Zekken bắn. Thế là còn thua. Thua đâu, bình tĩnh. 2 map bay một map hột cũng được. Bây giờ cái cơ hội thắng bây giờ là phải 50 round này. Ôi, đẹp này. Đẹp keng luôn này. Địch đánh B, stack B. Trông giống không đánh luôn nữa. Đánh luôn thật rồi. Bọn này nó biết rồi, nó đoán là kiểu ôi thôi sao lại phát cho nó vào đi. Bây giờ biết ở đây có đông rồi. Nhạt thật. Nhạt thật. Đấy, dụ hết về A này. Nó đánh B mà. Đi B split luôn cho nó cần. Nó biết là stack B nó đánh đi đường này vào nhanh hơn mà. Chạy về A làm gì random mà. CT chạy nhanh hơn mà. Cái đồn flash sẽ còn flash sky xong rồi flash cả omen nữa cơ. Thế thì ai vào? Mai vào. Mai tôi vào. Nó còn chưa đắt vào cơ. Chắc ơn tín nha. Ui, kỹ chưa? Mon jet 6/8. Mai vào. Tầm này mà nhà được Obama tao chạy. Rồi, Blue City ra hộ gai. Map mạnh nhất của Sen đã tan vỡ. Sao, Montet ra sau anti. Cơ, map 4. Như con cặc.
Ba không nhanh đi còn nghỉ. Dễ gì mà Mẹ không mày, được. mẹ mày sao anh ngủ đang muộn, tưởng được ngủ sớm. Ít ra 3-1. Last chance, but maybe they open up an avenue here. This could be their way back into the series. Nhưng mà nhìn map này kiểu mình Sen nó tự thua á, chứ không phải là tại PRX bắn hay á. Bắn không hợp lý nữa. Đầu map vừa chê Monet bắn cho vào tay. Rồi giết ai không? Chết luôn à, chết ai đồng bên luôn à, con à. Quay đồ. Ui, mày. Đi vô. Tên hết một máu. Nhanh không nó về đấy Hiu. Ở bên kia làm gì có Sky. Chết mẹ rồi. Chết rồi. Ui, đẹp lên. Rất đẹp rồi. Ôi. Lại còn nguyên. Lại tham mạng à, lại tham mạng à. Nó sẽ ken làm 3 luôn kìa. Nà, không tin. Giờ tới Forsaken không tin. Được. Vẫn thắng được. Bỏ đi. Giờ đó chỉ cần một round mẹ mày, một thằng ấy nó đột biến là xong game rồi. Giờ Zacken lên 30 mạng thì thắng. Nếu mà Zacken lên được 30 mạng thì thắng. Em nghĩ là 27 rồi, 25 27. Bùm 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 bùm. Thấy chưa, được chưa, được chưa. Bắn qua tường chết 2. Ok. Em nghĩ là bắn thắng được. Khó lắm, khó lắm. Bây giờ phải lên được tầm 19. Không thua round nào lên 19 thì anh tin thắng được. Tại vì thắng round này là round sau Eco là 16, Eco mà thắng nữa là 17, vài round nữa 18, Eco 19, 19 anh tin. Mà phải có thằng Minh này. Vẫn lên được 19 vì nốt round này Jacket có tí rồi. Thì đấy anh bảo lên được 19 thì anh tin, không thôi. Ui, ít mày hở cái chỏm đầu ra, nó sẽ bắn phát mặt luôn mà. Hết cam rồi, không biết Heaven có gì đang diễn ra. Wow, Monjet vào tay rồi. And he's drawn the attention from CT. He's trying to play in his teammate Divide. Ôi, thua được nha. Thua này nhìn nó. Ôi ôi ôi. Ôi. Thua đi. Nhìn thấy rồi. Ôi, ấy luôn. Đấy, vừa nói xong, lần này có thằng đột biến. Đấy, chỉ cần một thằng như thế thôi mà. Alo. Thắng cái trận này, map này làm tinh thần lên đấy. Tự smoke tự đi vào luôn. Còn đến 2 mắt trước bắn 13 giờ bắn 16 9 phát vào tay luôn. Tự smoke tự đi vào luôn. Đi rồi. Nào mà chỉ cần một thằng thôi. Mày không từng mất đi. Map sau sunset à? Chưa đồ bắn sunset cũng mạnh. 3-1. 3-1 vậy. Mồm luôn. Mồm luôn. Quá như cái đầu luôn. Ra luôn. A bỏ luôn. Thế rồi. Chúng nó đoán được rồi mà. Cái chỗ nào mà Cypher bắn của mình là Cypher bắn là bắn của mình. Thấy Sky nhá rồi, chẳng lẽ thì mẹ Cypher bắn đấy. Sky nhá đéo gì. Biết rồi. Vô thôi. Sờ bam. Tens vào the side này. Hết. Thôi. Thôi.
Vào tay rồi, cho người ta bắn đi. Vào tay rồi, 2 round làm 8, địt mẹ à, 2 round làm 8. Omnipresent, can't escape the guy. The beating heart of PRX right now. The man who had to step in for one of the most explosive players, one of the most loved players. And he's turning up when they needed him most. The guy that also says, I don't really want to play Raze. And he's doing this. Đang định chửi Monet. He's outdoing Zekken. On split. He's on 23-9. Chửi gì nữa, đang 11 Game lắm rồi. on. 31 It's cho nó looking pick like we tới. got a series and Monyet is on the Vô hunt. cái head. Xong. Pick it up where he Đi left rồi. off. Another Xong. victim found. Thế rồi. This is a lifetime performance for him here. And that is the first pick with still VA 1 luôn. minute and 24. Nice Rồi response. hết về. Tens shuts down the lurk on the other side of the map. The Seekers go through, and there's the counter burst! He's been found, but the burst through on main's already come in. B-site is lost. Do they continue on this path? Something looking for the fight, but he has to get away. Spike's out though. They're out B main. There's a bit of a Something gap lì here. lắm. Something. If he can do any damage, find a kill maybe. Just can't pin it down, but Mindfreak finds a response. Oh, Mindfreak! Ôi, It's all on Joan Q. quả phát bay chậm, bây giờ bay chậm lắm. Alive in this map or PRX taking us the distance they are. GG. Thôi cũng được, không một cô cũng được rồi. Ôi trời ơi, địt mẹ map mạnh nhất. Map tủ. Địt mẹ map tự tin nhất. Hôm qua thì bị nắc 13 năm, hôm nay thì cũng bị mắc 13 năm mà. What a confidence booster to take split away in this best of 5. What feels like a slightly front-loaded veto. Yeah. For Bị sinh phát. Sentinels to turn it here. Wow. Unbelievable scenes. Vậy This sao is mình going cảm to giác be mình a thấy mình finals to remember. Do not cảm giác miss là out For the Second nó đang có thiên hướng LGBT đó. Gì nữa anh biết? Nhìn cảm giác giống á. Wow. Mai mốt mà nó mày viết bài mày tự nhận là hiểu. Tại vì anh nhạy lắm. Nhạy lắm mà. Gặp thằng LGBT nhìn ra liền, nhìn ra luôn. Anh nhiều em thằng Huy cái. Hả? Nhìn em thằng Huy à? Nhìn em thằng Huy cái. Huy thì dạo này đang có thiên hướng là bisexual. Flexible đó anh biết, mình gọi là flexible. Ừ, flexible. Anh biết không, LGBT họ nhảy với nhau đấy. Không, anh có vợ con rồi. Ui, mẹ đừng nói thế anh ơi. Không, nhưng mà anh không có nhu cầu. Anh ơi đừng nói thế. Bạn thân của mẹ em nhá, có vợ 2 con rồi, vẫn BD được, anh đừng thế. Nhưng mà mình tự biết là mình không LGBT là được em. Tại vì có những lần bây giờ có anh nhận đâu. Em nhớ hồi xưa thằng Nam Vũ không, mẹ nó cứ dí cái mồm nó sau cái anh khó chịu rồi. Em hiểu không? Mẹ biết đâu lúc đấy khó chịu mà bây giờ anh cảm thấy nhớ. Đéo được. Giống mày bây giờ đúng không Huy, đang phân vân giữa 2 con đường đúng không? Đang đứng giữa ngã ba. Này, tại sao phải chọn một trong hai trong khi mình có thể chọn cả hai? Đấy, thấy chưa? Em nói thế thôi. Khi nào được test tương mới là ngày mai chung kết. Chung kết tổng là giới thiệu tướng mới chắc phải tầm 3-4 ngày sau. Update thì mới có tướng mới. 2 quý tử của anh ngủ em ơi. 11 giờ nó vẫn còn thức mà. Tướng mới là controller em ơi, đúng rồi. Bạn em nó đồng tính đi bar, xong phát hiện ra nó qua đêm với ông bạn của ba nó mà. Địt mẹ. Anh viết tracker giúp em, thằng này có phải hack không anh? Ok, đang rảnh
Để xem thử coi. Tracker. Đó, nhạc Tây Ban Nha hay quá nè. Chuyển phòng stream hay có cam khác? Anh chuyển qua nhà mới rồi mà. Đây là phòng stream mới của anh. Sáu win 12 lu kìa, sao mà hack được biết. 6 win 12 lu à? Bốn win 1 lu là chắc đang bay thôi. Kéo xuống rồi. Hôm qua còn 1 win 5 lu này. Không hát đâu. Nhìn chỉ số này cũng có trận thọt này, trận bay này. Nàyจะbắn sen chậm headshot nhiều cái này rồi. Headshot 69%. Alo ơi. Cái thằng sen chậm bắn như này. 75% headshot. Kinh vậy. Nhưng mà không có consistent nữa. Trận 69, trận 38, trận 75, trận 76. Thằng này tí đây là headshot cũng cao phết chứ. Chắc là có êm, biết êm. Ascendant nè. Moto 2 mà. Cũng biết êm á. Viewer đang nhờ check tracker. Check cái tracker này không nói được gì đâu chứ đâu. Thắng nhiều là cái tracker đấy nó cao mà. Anh thử check của anh là được bao nhiêu? Bữa giờ có chơi game đéo đâu rồi check. Mình check mùa trước chẳng hạn. Thôi không cần, mùa trước không chơi. Để em. Tự nhiên mẹ lôi mình ra. Để em. Để tôi xem. Biết anh là gì nhờ? Anh cũng quên mẹ rồi. Để em vào hẳn trong game em xem gì đâu. Game em vẫn bật mà. Con mẹ mất chuột à? Mày bữa giờ không vào game quên mẹ nít luôn rồi. Vizzy mà. Siêu. Vizzy siêu 3 triệu U. Anh like kênh mới em ơi. Kênh cũ bị flop anh nên để qua một bên rồi. Tháng 3 thua 4 0.96 KD. 500 có 500 0.91 ạ. Immortal 2 0.91 ạ. Phoenix mày tỷ lệ thắng mày 100% được chưa? Còn vậy muốn gì nữa? Đúng tàn dư rồi á. Mình không chơi game này chắc phải cả tháng rồi. Chung là non. Anh biết làm cái video về cam êm thì cũng đơn giản mà quan trọng là phối hợp giữa cái kỹ năng là tracking này, di tâm này với lại cái khả năng mà kỹ năng mà gọi là bình tĩnh để êm vào đầu á, rồi hãy bấm nút bắn. Dần 340 asset tập luyện nó dần lên thì mình chơi càng nhanh nữa. hơn. West Monjet hater. Mà em có thắc mắc tại sao mỗi lần nhắc đến tên anh thì nó kêu sách nước bổ cam không vậy? Anh em thì anh viết gì nữa, chuẩn bị có mùa 2 VCT, mùa sau là có bầm Vizzy ấy. Alo. Chịu. Cái này hết cứu rồi, không ai cứu được đâu. Tại vì hồi xưa ấy ở SEA Games anh chỉ là vai trò coach dạng tinh thần thôi, chứ còn chiến thuật Crazy Guy nó khi mà link vote đây đã đợi anh em mọi người sẽ phải chơi theo cái côn của bây giờ nghe mà quả big bầm Vizzy nghe mà chảy nước luôn nhỉ. Thế nên là anh không có tham gia vào cái chiến thuật cho nên sẽ bị gọi là anh sách nước bổ cam. Đơn giản thôi, thế đó. Sự thật phũ phàng nó là như vậy. Anh cũng đâu có ngại mà thừa nhận cái việc này đâu. Có vote huấn luyện viên của năm không thôi, anh không dám nhận. Có đề cử anh cũng không dám xin vote. Vì mình biết là mình không có xứng đáng với vai trò đấy. Mình chỉ tự hào là mình được đứng ở trong hàng ngũ của đội tuyển SEA Games Việt Nam thôi.
là đủ rồi. Mình có đóng góp mà, mình cũng được ghi nhận là có đóng góp ở trong cái. Sao kênh Vizzy em không thấy live á? Đăng live rồi đó. Đăng live. Có 2 kênh đấy. Kênh cũ là VV mà anh mới đổi tên thành Vizzy để livestream. Bây giờ mà game này mà kết thúc với tỷ số 3-1 này, theo mình sẽ được nghỉ sớm nó đánh cờ à. Ui, mắc tầm luôn. I think also you just have to look at like you've got a matchup of geckos. They're going to play this. Split 2 là online. Không biết là online playoff hay là online top 8. Chưa biết. Anh biết gì chỉ có nhận giải người già nhất trong valorant thôi đúng không? Không, anh còn thua ông Ngọc nhá. Ông Ngọc là sinh năm 89 đấy. Vẫn chơi mà. Ok anh ơi. Em vẫn kêu gọi suốt mà. Em toàn gì súng ở đầu mấy ông này bắt vote cho em mà. Cái gì đâu. Giờ cộng đồng mà trong lúc cộng đồng mình phải đồng tâm hiệp lực mày ra. Cộng đồng mình đang chẳng lẽ mình lại thua mấy cộng đồng game khác đúng không? Nhưng mà cộng đồng mình đang bị cái là mấy cái bot cosplay thì lại nhiều quá, nhiều like quá. Nên bị gặp em like anh biết. Gặp em like. Thế thì em mình lại đơn giản quá em, mình phải bao giờ mà người ta gửi riêng cho mình thì mình mới like chứ còn người ta post public thì mình like làm gì cho mệt. Thế đẹp PRX3 hai đạo scan 10.000 đồng. Dễ dãi quá. Cái like của mình nó phải có giá trị hơn nhá. Cảm ơn nha. Hy vọng là PRX sẽ 3-2. Cảm ơn bạn. Mình cũng mong là 3-2 cho PRX tại vì đại diện châu Á mà. Trời ạ, mấy Ngọc giờ này vẫn còn try hack chơi game luôn hả? Mai anh viết có vào kênh mừng 7 không? Chắc không em ơi, anh bận rồi. Mai anh bận. Channel sau giờ nó chuyển bắn stack à? Chắc là có bài retake A. Đúng rồi, bắn cương A. Muốn làm analyst game này có khó không anh? Không khó. Quan trọng là em phải hiểu được cái game, hiểu được cái lối chơi, hiểu được cái game sen. Đấy. Kiểu như mà làm analyst ấy, mình phải cũng có chơi game nữa. Đi con mẹ bò qua smoke luôn. Cũng hiểu thêm cái game thế thì ok. Cái teamwork nữa. Thì sẽ làm analyst được thôi. Nhìn map này, nhìn minimap, nhìn đồ người ta xài như nào. Đéo thể nào mà thắng được ra ngoài luôn. Đéo thể. Đéo thể nào mà Sentinel retake được cái sai này. Thà retake sai B nó còn dễ hơn retake sai A này. Ui, một đầu nữa. Thì nó cứ ngồi đấy nó spam thôi mà nó làm gì đó, nó cứ ngồi spam thôi. Nhìn đồ kìa. Giờ chạy qua độc à hay sao? Ôi, không sao. Một hết bắn vãi luôn. Không nhưng mà thật ra thì còn không giết được thì cũng hết time rồi. Monye to sweep the round off its feet. It was looking like it might have got a bit too close there. 24 mà, của đấy thành 24 luôn mà. Mà bom nhảy rồi, nhanh rồi. Sợ thật. A sigh of relief from Alex. The PRX to draw first blood here on Sunset. Giờ tới thằng MG lại thằng Moniet. Game này nó lạ lắm anh em, là kiểu anh em mà bay á êm với lại di chuyển như nào nó cũng hợp lý á. Good flash. Mẹ mới tự flash tự mù. Tự đưa tay xuống bóp luôn. Hay nè, còn hay nè.
Check luôn à? Không check. Lùn gì đấy hay không? Sao để nó không bắn con wingman à? Phải bắn con wingman chứ. Không có bắn kill. Mẹ mày hết đạn là đen thật. Thắng luôn hả? Ôi từ từ. Rồi. Lùn đéo check á. Hết đạn rồi. Viên cuối cùng là vào mồm của Malphite. Hết đạn rồi. Bắn thằng Omen hết đạn rồi. Thật ra ông chỉ phao vẫn phá được wingman mà không nhắm pick. Thì phải pick là wingman bắn cho một đầu. Không, bó bài nhã là bắn thoải mái mà. Slow. Yeah, timed to perfection. The paranoia catching Divine having no idea. Con mẹ đâu. Cười. It's a round 2 flip for Sentinels. Stunting their early progress. Sheriffs across the board for them here, but see the rifles coming out of that for Sentinels. Tất cả sự nỗ lực của Monjet để rồi đổ xuống sông. Ôi cầm sao nhá. Ôi. Only going to be mind freak noted, but very early progress up mid here. Nó có một cái cam cao vãi lồn nhìn chân. Bùm. A chance there for Forsaken to find it, but 10's a little sharper with the Bulldog. Again, just taking the tour of the map, really looking for probably some impact. I mean, they've gone for the sheriffs here, not completely without teeth into this round, but John QT. Anh Vít vừa xem giải vừa học đấy nhá. Mùa sau còn làm cáp cho Big Bầm. Má bị pressing quá, phải bắn một con Vít rồi. Mình phải quay lại mình cứu mấy thằng em thôi. Cứu à? Không có đầu tàu, team nó rời rạc quá. Hết cứu rồi. Through and reinforce here, and John QT to finally open on Monyet will fall. Just two left to find now. Divide tries to find something. Mind Freak cleaned up. Zacken nó farm. Nhịp nhàng. Zacken nó farm. Ultimate. Four Sentinels find themselves Something đã đến over rồi. front here, a 2-1 lead. Conversion after flipping round. Lại cầm một đi pick rồi. Ôi, luôn. Yeah. Something hasn't been anh Vít về để cộng đồng chửi anh Vít thay team mà anh. Anh Vít đéo chơi còn bị chửi mà. Thế thì mình chơi mẹ đi, thằng nào cũng bị chửi đúng không? Đúng rồi, đéo chơi chửi tội lồn thì mình không chơi đúng không? Rồi anh em giật tít đi. Vizzy sẽ trở lại. Giật tít đi, bảo ấy kìa. Rồi. Bài này làm bao nhiêu lần rồi? Something có anti rồi. Cái gì đấy? Phải lột bố tay xe rút sao kìa. Đứng giữa đường múa kìa. Ôi cái địt. Đứng đổi sao phát xong rồi. Anh bắn lại nhất không tại H về bắn đó anh. Chịu rồi. Thằng mình rồi. 2v2. Ui Biết hai thằng đây rồi. Công for second kìa. Đi rồi, đang khó đấy, đang khó đấy. Hai ông mẹ máu luôn. Lâu sao mày vừa nhắm bắt vừa chơi game chắc vẫn thắng đấy nhở? Chắc là mày đây vẫn thắng đấy nhở? Rồi, xong rồi cắm luôn. Đẹp chưa? Nghe tiếng luôn rồi. Chưa, bây giờ mình nghe này. Không nghe được, sao quá. Chết rồi. Nó chạy tới đoạn kia nó quắt mà ta. Không nghe được anh. Ở tận đây xa thế, nó tròn nó không to như thế đâu. Nhưng mà tại sao Pháp vừa rồi không có một cái đồ gì để support cho Zacken nhở? Không có smoke, không bịt gì luôn, nó đứng giữa đường, hai đường luôn. Như kiểu bịt cái đường smoke ở cái tao hay nhào đấy, đẩy ra bắn cùng hay nhào đấy. Không có, chẳng có gì cả. Zacken chết mẹ mạng luôn. Chay. Không, nhưng ý là đẩy ra chay cũng được, nhưng mà ý là bắn anti xong nó sẽ về cái thao đúng không? Cái thao đúng không? Smoke cái đường đấy lại, xong rồi thằng flash top mid kìa, đẩy xuống bắn phụ. Cái con anti được còn sợ gì nữa? Tự dưng để Zacken chết ạ, để đi thằng cánh kèo nó chết thì dở rồi. Something's going to continue to look for picks like this now. Actually, it's not even him on a solo mission here. They're going to very quickly be able to remove this camera. Force some sort of adjustment on the side of Sentinels. Pháp vừa rồi ở Bimệ cũng phí cơ, 3 người ở đấy rồi mà để nó chết hết.
Đổi lỗ luôn. No punish. Monster on the loot. The walkout towards A. Để trai. Your eyes towards the players walking through towards tiles. Bắt bài rồi đấy, đây là bắt bài rồi đó. Try and get towards the site. This is a really uncomfortable place to be playing towards. Zekken does catch. It's Mon yet to fall. And now it calls in something. He has to deliver. Ui. Tag not enough. And John QT with the punish. Sentinels with a fantastic playback through. Spike unable to. Thôi. That catch was just exceptional. Nhìn Zekken kìa, nhìn Zekken nhanh không? Nhìn Zekken nhanh không? Giờ mới bom đi à? Thua. Ấy. Zekken một máu mà. Zekken một máu mà bắn ra. Bóc chè. Ấy da, anh Ten bắn này bắn kinh quá nhỉ. Cứ vào sân Z là Anh Ten thì có mấy quả múa dao trông sợ vãi luôn, ở đứng giữa đường múa dao ạ. Pump the brakes here. Another early timeout. Monya just caught at the last second. Well, there's the kill from John QT as well. Well handled, well. Nói chung là đội hình này chỉ có một duelist thôi, đội hình của Sen nó chỉ có một duelist thôi, nên là Zekken lúc nào phải giữ được phong độ ổn định, phải mở được đường mà. Duelist mà không mở đường hay duelist mà thọt khó chơi lắm. Pass gì đây? Been getting away with some plants today. Not necessarily getting shut down on the wingman front. 3-2 à? Vẫn còn gần để mà thoải mái lắm. Curious. Yeah, I'm curious now if PRX resort back to a different approach now that the operator's not available. Bị bench mà phân tích thì đúng rồi, rõ ràng rồi. Bị bench chứ không phải bị đần đâu mà không biết. The fuck. Not necessarily an early concern, still 3-2. Lêu quê chưa. Now speaking of the finances, Sentinels in very flush. Oh yeah. Other than Zekken down at 600, but everybody else above 45. QT a last minute purchase to come through. Nít comment là Hồng Anh là có phải người mẹ chị nhà không vậy? Hồng Anh không để tên Hồng Anh đâu, Zenki cơ. A main challenge at the start. The knife again did note very early on last time, so curious if that's going to be the case again. Problem being it's unbreakable, so they try and catch this early timing. They have to give up the info. Trông là something kìa. Yeah, and I kind of like the concept from Sentinels by almost overstacking this, because it really then can be hard to. Có em. Genji khi bắn chung kết tổng sẽ được ban 2 map trước và được ban 2 map và pick một map trước. Gần như là địt mẹ mày free win. Bây giờ mà tưởng tượng Sentinel bắn cả Breeze, bắn cả Icebox thì như nào nhỉ? Là cút. Anti có được ăn học đầy đủ đâu bạn. Đâu các bạn có biết personal issue với cả địt mẹ mày performance issue sao là cái gì đâu. Đứng hở lưng nhở? Chúng ta không nên đòi hỏi quá ở những người không được ăn học đầy đủ. Lưu ý anh em nhá, việc học rất quan trọng. Đúng rồi. Vãi lộn hai ông. Ý tưởng lớn gặp nhau. Thấy cái tường lên là thấy nghi rồi. Nhưng mà phát đấy đúng mà. Oh shit. Cái gì đây? Cái địt mày trong tên này. Phải ai ta? Hay quá nhờ. Giờ lấy gì thắng nhỉ? Ui. Lại chết. Chịu. Vỗ tay cho tên set nào. Tens at least acts as the information probe here. Sentinels to pull off the retake. And yeah, when you see the set of snake by there, you know that this retake can be split down the middle. Mấy cái bài đấy của PRX thì cứ xài lại thôi, tại vì có mỗi bài không mà, nhưng mà cái đấy là cái optional. Tưởng là flash move người ta à? Cái đấy là có thể làm được. Cái đây có thể muốn làm thì làm, không muốn làm thì thôi, không sao, không ảnh hưởng gì đến cái bài. Đó là kiểu tùy hứng thôi á. Nhưng nói thế thôi. Nói là map Breeze ấy đè người đã đấm, nhưng nói thế thôi. Thua lần 1 đôi khi lần 2 lại học được, lại thắng được cơ, đúng không? Thua lần 1 làm gì có nghĩa là mày có nghĩa là thua lần 2 đâu.
Trong cái meme thì đang ui, thằng tên này toàn bắn những cái kiểu ngồi đấy xong bắn viên nhá. Giống có cái meme gì nhá. Có cái meme đéo là lần trước tao thua không có nghĩa lần này tao thắng ấy. Cái meme lồn này của bọn battle rap ấy buồn cười vãi luôn. Let's see a ping on the minimap, but yeah, the ping is on the minimap actually. They have heard this step, but they're walking into three-man stack here. Split goes down, will slow. Mình xem trên TikTok ấy, có cái battle rap này buồn cười vãi luôn. Chúng nó cứ lấy cái này chúng nó ghép vào. Đổi được 2, bắn yếu được 1. Ô. Mày quá, cái kèm đéo phi ở đầu vào mặt nữa. Phát là súng dí vào đầu ấy chứ, đôi khi bắn vào mặt đấy chứ. Ôi, phân tầm nữa chứ. Xem nhìn giờ có bắp 5 đấy á, em đang tưởng tượng là 3-1. On the horizon for PRX. Giờ xịt một cột là 2. Quá là ok luôn. Wasn't too much threat with this three-man stack. Celsius goes unchecked and results in 2 kills. Necessarily expecting a response here from PRX, so 3-1 đẹp rồi, xong ngày mai 3-0 nữa đẹp luôn. 2 ngày đi ngủ sớm. Mày được ngày đi ngủ sớm. Moved on side of Sentinels. Big cushion here. Đánh nhanh đặt bom rồi. Khổ vãi luôn ạ, phải địt mày lấy còn hết được KO để phá cái trap. Ôi, chỗ này sấy thì thích lắm này. Ôi. Địt mày something, đúng là something. Rồi, xây. May là chết đa vai. Còn flash. Mất cái tường rồi. Ui, hay. Ồ, quả flash đây dính luôn cả thằng tên chết mà. Bị tag luôn. Ôi. Winnable luôn này. Nhá. This is another example versus the previous. I mean, something with the second time this series, 2 ridiculous sheriff kills to really open up a round. Vãi lồn. Thế mà cũng quay qua quay lại 2 phát mồm. Giống hết map Asen ạ, địt mẹ à mày. Playing so well into that, maybe expecting the ult could have come through, just bursting through the smoke, took a risk, and it worked out well. The whole round looked like a frag movie there. Have we got a mid walk, Mike? Yeah, very quick as well. Đẩy mid luôn. Chay luôn. This is something that we haven't seen before. This could really catch him off guard. Biết không? Không biết. Không biết. Sao? Đúng nghĩa là chơi với PRX ấy, 2 team là sẽ địt mày combo với nhau ấy. Team nào địt mày đúng thì thắng thôi. Tự dưng đẩy mid không luôn mà. Mà bọn PRX này cũng hay có cái kiểu là đánh nhanh đặt bom trong post plan. Tác dụng của việc học đây anh em. Bắn con smoke chết kìa. Sentinel đang thắng về mặt tactic so với PRX. Đa bài có hồi sinh mà nãy giờ toàn chết, không được hồi sinh hoặc là chết đầu. Factor for PRX. Cái PRX chọn cách không bắn. Gặp thằng Creamy bao giờ chưa? Gặp đây mà gặp suốt mà bình thường. Không tin là mid luôn. Rồi lại bắt đầu đánh nhanh đặt bom rồi đấy. Quả lửa con cái cối to nhá. To vãi luôn. Rồi cả được đặt bom rồi, đẹp rồi. Ôi, đẹp rồi, rất kinh đẹp rồi. Cả được đặt bom nữa luôn cơ.
stands something. Đứng trên tường rồi. 3 đằng đi bên. Đứng trên tường sao ba hai yếu luôn kìa. Còn đồ gì không nhỉ? Hết đồ rồi. À, còn paranoid. Something down low. Forsaken's fallen. Zelsis on a heater this round. Can they find the final two players? Từ từ thôi, có wingman mà, có wingman thì lấy wingman gỡ được mà. Dangerous play, but Mind Freak, this would have to be hero level. Độc của Viper bị counter bởi wingman mà, counter rõ luôn. He's gonna be defusing, nothing to stop it. John QT, yes, will find the kill in the end, but the defuse wasn't stopping. Another successful retake here. Zelsis finding, I believe, another blind kill in here to the pit. Yeah. To shut down one yet. Wow, make Sẽ qua smoke rồi. Chơi game chỉ có thế đâu mà. Địt mẹ mày, nhưng mà cái trò này nó đúng là Valorant, nó hay ở cái là địt mẹ mày con này counter con kia. Frustration showing. Operator back in play. This time with tens though. What he's up to with this. Looking like he's kind of sitting towards. Lửa nào cũng đỡ được wingman mà, trừ lửa của Viper thì phải. Ôi. And PRX just not finding their footing here, Mike. Struggling a little and Forsaken. Ôi kìa. Tí chết luôn ạ. Có heal không sao. PRX 5 strong once again. Despite making a rotation here, Mind Freak dealing with a trip. Zelsis, does he swing onto this? John QT is wow. Beheaded. PRX looking. Đúng rồi. Mấy thằng bạn Phantom vai luôn thật. POV coach là POV viewer luôn hả anh các bạn? Không, POV coach là nhìn năm máy bạn này. Là như một cái room Discord ấy, nhìn năm máy luôn. Năm máy năm mặt luôn. À, cưng bùi. Bị lag anh em ơi, bị lag. Alo 1 2 3 4 alo. Thắng split là hay rồi. Nhưng mà thật sự luôn là Sentinel phải làm gì về cái map split đi. Không là không phải làm đâu, tại vì kiểu gì ngày mai thì mấy thằng Genji chả ban. Không biết mai Genji ban map gì của Sentinel nhỉ? Split cộng 1. Chắc là Lotus lần trước Genji pick mà. Chắc có mỗi map đấy đúng rồi. Đọc số giây mày. Đôi khi ban bài 26, 25, 24, 23, 22, 21, 10. Có thể sunset, có thể là buy. Sentinels looking lively, looking sharp, looking like they're firing on all cylinders. Breeze lần trước nó vừa nắc 13 năm thì nó ban làm gì hả bạn? Trông vậy cứ đẩy chay thôi mà, cứ đẩy chay thôi. Early progress made. Sentinels not looking like they want to slow down either. Rồi xong bạn. Adjustment lại đi. John QT's utility. And PRX are almost walking into the trap here. Being herded. Look at Zelsis and Zekken. They might even catch one. Đéo cần đợi cháp luôn. Nó đéo cần đợi cháp luôn. Bảo mà ít mà tâm lý thoải mái, thằng này bắn thì cũng dở hơi lắm chứ đùa. Sao? Đi. Đỡ. Mẹ công bắn như này thì thủ bắn như nào được. And Sentinels maybe a blip on the radar on split, but instantly back in control, in touching distance to the finals now, with 9 rounds to their name. Looking very comfortable for them. Can PRX dig deep? Mày 3-0 bắn từ như này từ map trước đi, có phải là mày tôi được chơi thêm trận TFT nữa không? That's what they need to keep this series going. This is going very much in Sentinel's favor right now. Is this the last half? Tạo phòng đánh TFT. Anh đâu biết chơi TFT đâu em. Hello guys, I am Jordan Zelsis Montemuro. I play Valorant for Sentinels. How I'm feeling for this match, I'm pretty disappointed, to be honest. I feel like we were very disconnected today as a team, whether it be like the game plan, our teamwork, comms, energy, stuff like that. It kind of felt like from the get-go we were disconnected, and that's kind of just how I'd sum it up. So I'm kind of disappointed in us as a squad.
think the biggest thing with our breeze is we were pretty strong in it before they reintroduced halls, and I think we kind of just like strayed away from it. We tried to learn like other maps, stuff like that. Like we still feel pretty confident on the map, but I mean, being disconnected as a team, you're never gonna win. With his utility, but also with his Odin at the back, hasn't been revealed. He's sat patiently waiting with his gun in hand, and he's going to win the fight again. Oh, even look at the spam through. He's done a lot of damage to Karen, but he's just buying time for the rotation. You don't really see plays like this every single day. Sat at the back with the Odin in hand, and he's just going to go the sun on his own. I think us having to go from playing now and then we have to play best of 5 it'll definitely be a climb, but it's nothing we haven't done before. Like, you know, we lost our first match in kickoff, had to play through a lot of matches, had to play through play-ins. We had a very long off season, so we've been grinding. We just need to make sure that, you know, we show up in the lower best of 5 and, you know, hopefully we win 3-0. Doubters, I mean, I'm getting paid, I'm playing here, you're sitting at home. Anh thề luôn nhá, mùa này anh chơi ảo vãi lồn nhá. Người ta chơi tướng 5 tiền khỏe vãi lồn, hôm qua anh chơi thì mà Irelia 2 full đồ các kiểu vào. Mẹ em ấy. Nó có oai như con luôn. Nó vừa đuổi theo vừa gõ bong luôn. 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30. Ý là anh chơi bài đến lúc mà anh lên level, anh chơi đến level 9, anh có IRE 2, anh full đồ cả nhà rồi. Ít mẹ chúng nó gõ anh cứ cong luôn, không hiểu vì sao luôn. Actually, an interesting spot here. Does it get re-cleared though? No, he gets some play on this one. Mon yet by his side. Second falls. Smoke not in the right place. Sassy unleashing fury. We're down to 3v2. Mind Freak and Defy. The wall is up. Does it get broken in time? A tap on the spike and it draws them. Cho nó quả smoke rồi. Sẽ bỏ quả smoke như thế nhở? Tên vào tay rồi. Mẹ bảo mà tâm lý thoải mái bắn vãi lồn thật. Vãi lồn hôm qua nhìn con bát 3, 2 cuồng đao, một cái việc kiếm súng nó ném thì thôi luôn đấy. Nó ném kiểu nó chưa bao giờ nó được ném luôn đấy. Something với Forsaken nhé. Dava có tường không chịu đợi à. Lo bắn nhau làm cái gì nhờ? Nhìn chán thật á. Tầm này mày hết nghỉ được rồi. Đợi đại vai về tường lại mày cái evo là xong mà. Có cái bài Kindred để anh đánh cũng yếu mà, 4 tử thần Kindred các kiểu, mà Kindred 3 cái nhà bùa xanh, găng bảo thạch các thứ. Mà Kindred của anh ném như gãi vậy. Sen một máu, ra xin 1 máu rồi kìa. Ui rồi bắn. Mày tên Z vào tay lắm rồi. They can't gap close towards it. Looking for this weapon though. I don't know if that was the sheriff that got lost it. No, actually Mindfreak and Divide. Looks like it's just getting up on the angle. Hai yếu, có heal. À hết heal rồi. Tao vào heal bản thân rồi. No heal available because Divide's already taken damage here. Sentinels will find themselves a wide open A side. PRX left trailing. They need some value out of this. Chip damage is not enough. They need tangible value. When does the heal come back? I think it should be back online now. Easy, anti-eco. 5 seconds. Chưa tìm ra cách thua. The top side of this, the rest being quite loud in approach. But already I'm pretty sure John QT has noted this. Còn hold flash thế này. Ôi aware. Yeah, oh, that was a mistake from TenZ. Maybe not expecting them so close by. But Mind Freak now needs a miracle. He's got 3 more to find, and not much of a chance to do it. Time against him, players against him, he can't get the shot. Sentinels up to 11 đâu. now. Nó flash xong rồi nó cầm dao để nó chạy tới. Nó flash xong nó cầm dao chạy tới nó đuổi. Nhưng mà flash trượt, bọn kia đi qua rồi. Tạm biệt PRX. Trận chung kết new rồi. Vizzy Sentinels. 1NA. Dạ, sẽ có 50% tỷ lệ. Cái tầm mà để có chung kết APAC giải quốc tế khó lắm. 50% tỷ lệ cúp. Genji giải này là đột biến á. Chỉ sợ Vizzy vào trận chung kết mày hết xăng rồi. Em nghĩ là vào đến chung kết thì Sentinel nó phải chuẩn bị nhiều hơn, nó phải bung hết ra những cái gì nó có.
sẽ khác hơn một chút. Thôi anh ơi, kêu mẹ Gen G mà hết xăng khó đấy biết đây. Gen Z nó cũng bung hết bài vở rồi. Giờ ăn thua là ai counter được ai. Mồm. Dangerous on the angle. Gonna fall off this one. May not note the full extent. Lùi đấy. Bết đẹp quá luôn. Ui. Rồi. Xong DZ vào tay rồi, 18-88 rồi. Nổ hũ. 18-88 nổ hũ. Bet trận này under hay over ấy. Vậy nay sẽ hết phép à? Mình bảo Sentinel thắng từ đầu mà. Từ đầu trước khi bắn mình bảo là 3-1. Sau khi nhìn map thì mình sau khi nhìn cái round lục map đầu tiên thì mình còn nói nhầm là 3-0. Thì nó không đúng thôi chứ còn 3-1 vẫn đúng mà. Đây. Phải Milo ấy, mình là người bảo Milo là 3-1 mà. Rồi chịu chưa? Từng tí khó chịu quá luôn. Hết time rồi. Nó biết mà, nó đếm time mà nó ra mà. Cái bài dày. Chứ mày ai như mấy thằng Thế nên chúng nó mới cần anh đấy. Anh là cần anh người đếm dây hộ đấy. Thật mày tao ngồi tao xem tụi nó bắn tao đếm dây luôn nhưng mình tụi nó đếm chưa đếm. Chưa đếm 1 2 3. Như ông Vũ thì mày núp luôn. Đếm thêm đếm. 1. Vũ phun máu núp luôn. Phun máu núp luôn. Từng người một ra. Mày hai người là biết được 6 giây rồi, ngon đét. Ôi. Let's go. Hơi muộn. 1v1 rồi luôn. Ôi, Madrid bắn trượt rồi. Về đâu? Về à? Giờ chọn 2B đây. À. Biết A luôn. Nghe chưa? Mày phải chạy về A luôn mà biết A luôn. Ông mà chạy đến giữa, nó nghe tiếng rồi. Còn smoke. Bây giờ ngồi ở City ạ, xong giờ sao ạ? Đoán được rồi, mày đoán được rồi. Mày có smoke cơ. Anh em cứ để ý là gỡ bom là 7 giây thì mỗi cái háp của bom là 3 giây rưỡi. What the fuck bro? Sao rồi? Đây rồi. Nó đi đúng một đường lách luôn mà. GG. Tên Z đã bay rồi thì thôi. Rồi xong rồi, mai tên Z bắt đầu chơi game rồi. Mong là vậy. Tên Z thì chơi game thì mày chừng kết ngày mai mới hay. Rồi, tên ngày mai chơi. Anh em để nhá, tham bom mới bắt đầu màn nhanh tít nó. Phải cả 5 thằng chơi. Chỉ còn 10 giây để gỡ, đúng không? Thì 10 giây đấy á, anh em canh đúng đủ 3 giây. Hay rồi, một 2, 3 gì mà yếu đuối nhất từng thấy. lách ra bắn nhau. Nếu mà địch bắn mình á, thì địch sẽ không có thời gian để gỡ. Còn nếu PRX này yếu lắm rồi mà nó còn top 3 thì mày còn nếu mà địch so với PRX trước gỡ luôn á thì mình bắn giết địch luôn. PRX hết cười á, điên à? PRX vẫn cười mà. Từ đầu PRX đã bảo là PRX đến giải này là để mày tích lũy kinh nghiệm và để thử sức mà. Có gì đâu mà không cười. PRX couldn't quite keep it up towards the end of this best of 5. But Sentinels to turn attention to the victors here. What a moment, what a welcome back. Yes, defeat against Gen G. Mất Jing, mất quá nhiều thứ rồi, không phải mất Jing mà nó là kiểu cái vị trí của mỗi người nó chưa được gọi là hoàn chỉnh này. Đội hình chưa mày quyết định được gọi là chưa được chỉnh chu này. Chơi với nhau chưa đủ lâu này chứ nó không phải là mất Jing hay gì. Vẫn chưa có gọi là gắn kết chưa, vẫn hơi rời rạc một chút. Tham minh nó vẫn hơi lệch nhau một chút. Chứ còn con người nó cũng thế à. Anh nghĩ từ hồi Chem còn mạnh lên nhiều không anh? Từ hồi sau Chem là đợt mạnh nhất rồi. Tại đấy là đợt thời mà ai phong độ cũng cao mà. Rồi upstream nha anh em. Cảm ơn anh em đã xem cùng với tôi nhá. Cảm ơn 18 anh em đã xem cùng với tôi. Giải này PRX nó có nhiều thứ quá. Với cả PRX đến chỉ để học hỏi top 3, đến để học hỏi top 3. Gặp lại anh em vào ngày mai nhá. Đến để chơi thì như nào ạ?
And to wrap Bye anh em, up bye anh the em, day, to kind of bye. put a bow on it all, it's the analyst desk. See you, see you. Fancy and Hybog, what a last map that was from Sentinels. I've got Good night em nha, good night. Tom back here with me. That's not how I expected to it.